Dragon also back out on the map, and then you're already looking a minute ahead of time for the grub swap. Yeah, very messy sort of skirmish there. The important thing for Hansama on this Draven is he is building up those passive stacks, and if you get a kill without dying, you get that extra influx of gold. You can see he's 50 gold ahead right now, but you have to remember Gumayushi had first blood, so technically he should be ahead if the CS is even. Yeah, and I think it's just a really nice job here from the G2 bot lane to be able to turn it down. You get the root on towards carry. You didn't have the aftershock in the engage, so Hansama is just able to follow up and get that damage down. And when you think back to when G2 were considered the strongest early game team in the LEC back last year, it was this Draven that so often they would play around and get these big leads, and able to punish T1 on this bottom side and getting this Draven off to a BF sword start in this bottom lane. And then there's the swap for grubs immediately. Duo lane going up towards the top side. Broken Blade wants to try and push a little bit first. I mean, Zeus has flash, has the explosive cast. Hans has both his summoners as well, but Hansama continues to put axes into the back of Zeus. The cleanse away from Hans, flashes forward. Zeus flashes away, will get the slow with the cask. Hans now in the middle of the minions, doesn't have a ward to place. Zeus can open up and Zeus finds it. A solo kill for the Gragas. Meanwhile, in the top lane, a hook's going to land onto Owner. Broken Blade looking for the stun. Root goes down. As Yike, Mickey, and Broken Blade disengage. Love that play from Zeus. He lures Hansama in, trying to play off of the Draven ego that you know all Draven players do have. And again, coming into this game, Zeus has a 20-4 record on Gragas. Nice little punish there, but G2 still going to get the resources with nothing happening to his enemy AD carry. I think the play on towards the top side though really helped out G2 obviously because they do force T1 away, which then gives them void grubs. Traditionally when we see the AD carry swap and you don't move your Draven up towards the top end, it becomes very easy for T1 to outnumber and outdamage you in these early stages, but not having the Draven there still worked out for G2 just off of being able to push T1 away. And we see that classical exchange, grubs for Drake. As you say, G2 did a good job of getting the prio in the top lane to make sure the grubs were a safe bet, but Hàn pick đội hình nhìn nó most of the action has been around our bot laners so far, but perhaps Zeus here, no flash, does have the explosive cast coming back off cooldown in a second, and as soon as you see Carrier, you call off this dive. Good read from both Carrier and G2, spotting that Carrier was up there. Broken Blade now trying to force Owner away, but I think it's more of a bluff than anything else. I don't think you want to over-aggress into that, as Cap's completely out of man in the mid lane, and you had the Gumayushi hitting level 6 on that bot side. I think the grub buff really is going to be critical in this game too, because both of these teams do have so many ways to pick off people in the side lane. So if you can get the towers down quicker, then you're going to open yourselves up to snowball very quickly with, you know, these compositions having some of the similar goals. So next spawn of Void Grubs is going to be a banger, boys. Yeah, that's the important thing. It's the breakpoints at 4 and 6 grubs, right? So the expectation is in about 2 minutes, 40 seconds, we will see G2 and T1 making sure they have their top sides prepped and looking for that fight. At the moment, Broken Blade matching into Gumayushi is having a bit of a struggle here, trying to get as much farm as he can, but he knows he's on the weak side of the map. You can see T1 have wards in the river, one towards the Razor Beaks, where Broken Blade has no vision of any approaching. Thì stream một máy nên là mấy cái vấn đề nó lag mấy thứ khó. Chúc anh có stream vui vẻ. Cảm ơn em nhé các bạn. For this Gragas who's already up. A nice little bit of CS lead, or CS and gold lead, thanks to that early kill. So G2 at least trying to minimize where the summoner spell advantages are for T1 on the map right now. He currently hovering around Caps in the mid lane. Faker and Carrier will do the same. This mid lane priority can be very important. Neither of the mid laners have their teleports. Faker's on a slightly longer cooldown than Caps. Used it slightly later into the game. Mickey has worked his way all the way up towards top side here, but Zeus already starting to back away. Từ này phải tiền kiểu không biết nên đánh theo ai ấy. Hầu hết đều là những con nó rất là theo hướng những hỗ trợ lẫn nhau, kiểu utility ấy. Không có người gánh team thực sự. Hiện tại thì cái thế trận của họ, mặc dù là họ vẫn đang thắng đường ở vị trí cánh trên, từ vị trí của rớt Omaosi, nhưng mà cảm thấy nếu mà tới ngưỡng một đầu rưỡi thì cảm thấy cái đội hình này rất là khó được vận hành. Volume là volume big hay là volume gì chứ? And we may get to see our first, attempted execution of a Nocturne Orianna combo. That is going to be, one of the opportunities here if you're able to draw them over first. As you can see, they're all
very early, trying to get some extra vision. Mid prowl turns into vision towards that setup, and owner already into the river. They are sending Faker bot lane. He doesn't have the teleport, so T1 I think need to make some sort of play beforehand to deny the 4v5, and that Broken Blade could potentially TP into. So they're a little. Đại thấy cái stream nó hơi bị lag á. You Phải can tính thao. always go with the strat of saying, Bên hey, sau you know, 2 maybe we won't người deny sắp có you, chuyển là Faker chuyển xuống vào đường dưới ấy. Nhưng mà cảm thấy thế trận vẫn đang thuộc về vị trí của G2 một xíu. Với G2 có thể đánh con sứ giả này khéo, là con sâu này khéo, chứ không thật sự là cần thiết là phải all in với T1 ở cái con sâu này. Rồi đường cực kỳ tốt thậm chí của G2 khiến cho vị trí Broken Blade một kèo đấu cực kỳ khó khăn thì đối đầu với cái lát nhưng mà vẫn ăn cho mình được sách trụ. T1 bắt đầu gặp những vấn đề khó khăn với cái mặt đội hình như thế này rồi. Thế trận sâu thì như thế nào, đánh nhau thì có thể thắng với các đội hình như thế này. Về phía G2 như nào đây? Lựa chọn họ sẽ an toàn hơn, đó là không nhất thiết là phải đánh nhau ở đây. Bắt đầu kéo rồi, kéo vào vị trí của Leona không kịp bật W. Leona né được cái đờ vị trí nhưng mà không né được cái đờ của Nocturne. T1 đổi lại được vị trí của Cap nhưng mà tốc biến lên để có thể ăn mạng từ vị trí của Hansama. Tiếp tục là đổi mạng 3 đổi 3 ở đây quá lời dành cho vị trí của G2 luôn với mặt đội hình như thế này. Đội này mà tầm thăm binh này mà có thể đánh thắng đội hình của T1 thì thật sự là cái đội hình T1 nó màu sao? Mặc dù hai bên đều rất là cảm thấy nó vẫn rất là ok ấy. Dồn rất là nhiều tài nguyên cho những thiết tướng chủ lực của họ. Một bên đó là Hansama ăn được cho mình là 2 mạng. Còn với một cái đội hình rất là nhiều hiệu ứng từ vị trí của T1 thì những sát thương vật lý của họ đó là Skarner và Kumausi đều có mạng. Cảm thấy lời hơn cho T1 các bạn là Kumausi ăn mạng ấy. Đội hình này Jin rất là khó ăn mạng ấy. Mà ăn được mạng thì kiểu nó không phải là con Jin nữa rồi, nó sẽ biến thành những cái con nó gây sát thương nhiều hơn. Hay là cảm thấy G2 không nên đánh á. Còn đấy T1 gần như là đang chia đội hình quá all in ở đây rồi, không quản quyền lính top luôn, vậy sẽ bị lỗ lính á. G2 việc làm đó là ăn cho mình một con sâu để đối phương ăn cho mình 2 sâu còn lại và khiến cái chặng đường mà đối phương di chuyển lên phòng thủ khu vực đường trên khó khăn hơn thì sẽ là quá lời luôn. Mà không sao, vẫn là một pha 3 đổi 3 mà 2 mạng cho Kumausi, không, 2 mạng cho Skarner. Không, thật sự thì Skarner và Jin đều nên ăn mạng á. Đội hình này rất là cần những thiết tướng đi ăn mạng, tại vì mọi người thấy bắt đầu có những cái giày thủy ngân từ đội hình của bên phía G2 rồi. Tele hẳn tới G2 macro đúng ác luôn, 5 sâu. Kéo vào vị trí của rớt ở đây không cho đối phương quỳ. 5 sâu ăn cho mình là con trụ đường dưới là quá nhanh với lượng sát thương chu đam mà nó đem lại. Hướng tới cái trụ tiếp theo hay chăng? Đây không phải là quay xe, quay sau là quay xe à? Không phải quay sau là quay xe. Với quay xe này thì nhưng mà ăn như thế này thì có lẽ hơi tốn thời gian. Đối phương có thể phòng thủ tốt với Jin cũng như là Gragas ở đây. Đứng trong trụ mở thẳng đối phương 5 vết 3 không được đứng trên luôn. Bằng trụ nhưng mà hơi lỗ máu, Hansama là người không chịu được khi mất lỗ quá nhiều máu. Thứ hai có những cái pha macro hơi vội rồi. Tốc độ nó không thể nào bằng được. Các bạn là có Jin có tao điện chắc chắn là họ không ngờ tới rồi. Trụ 2 được nhiều người cho T1, T1 quá lời trong cái pha macro vừa rồi. Under ở đây cũng sẵn sàng lấy cho mình cái trụ giữa. Pha này G2 tính toán sai một xíu. Nếu mà lấy trụ 2 thì thầm nghĩ đội hình bên phía G2 rất là lời. Tại vì sau khi lấy trụ 2 họ sẽ có một cái tempo rất là tốt ở cánh trên để có thể dồn tài nguyên xuống cánh dưới. Nhưng mà pha trao đổi trụ này nó hơi lỗ. Mất cho mình con rồng nhưng mà thật sự chỉ là những cái thế đổi trụ mà thôi. Cả hơi vỡ. Nhưng hiện tại coi được là may mắn lắm rồi đấy. Tại vì hiện tại cái OBS của máy SofM nó hiện lắc lắm. Hacker thì lên cho mình hỏa khuẩn đầu tiên giày cooldown. Đầu thứ hai thì không biết đang hướng tới cho mình đó là cái song kiếm tai ương hay là một cái bão tố gì đó. Đây là macro đội hình macro. Nói chung là hiện tại là sức mạnh của bên phía T1 đấy giá là mạnh hơn nữa ở Tham Minh này. Hay là họ macro khá là dễ hơn hẳn rồi. Rớt thi đấu ở cánh yếu, cơ thi đấu ở cánh mạnh sắp hồi tele rồi. Leona và Jin cũng rất là mạnh, hoàn toàn có thể là cùng với rớt phòng thủ ở cánh dưới khi đã hoàn thành nhiệm vụ ở cánh trên. Cái này khó cho G2, mặc dù có cho mình 5 sâu nhưng mà rất là khó để có thể tiến vào cái trụ này bung rờ ra để có thể phòng thủ quê lính.
once again coming for the defense here under towers. T1 that has been the priority, and now after resetting with Rift Herald, T1 have a lot of options for themselves. Looks like they're going to try and fight. Bắt đầu có những pha dồn quá nhiều tài nguyên, vị trí G2 đang làm cái gì vậy? Đội hình này mà đánh như thế này, đánh 50 năm ở trong này sao đánh lại được? Mới là còn chủ động đánh, bốc cầm nhảy thẳng vào dùng cái quy của mình. Chiêu chạy duy nhất để có thể đánh, nhưng mà trụ lấy được hay không? Nhưng mà đang là quá lỗ từ vị trí của G2 rồi. G2 cần chạy. Hai macro kiểu what the fuck. Là sao? Cảm thấy Tham Minh cánh hiện tại bên G2 sẽ nhỉnh hơn chứ. Tắc Nocturne với Oriana mà. Nên là đánh cánh xong rồi tele này đó chứ. Đánh kiểu gọi là 5 người một đường. Xong rồi đối phương cũng 5 người sao mà đánh. Anh Ken G2 macro ác không lò. Ken từ cái đoạn đẩy trụ một đường trên mà. Xong rồi kêu là nếu mà lấy được trụ đường 2 đường trên thì sẽ rất là lời. Cái pha macro của Tham Minh cánh ở vị trí của G2 quá lỗ luôn, thậm chí là trụ 2 đường dưới mất, trụ 2 đường trên, trụ 1 đường trên cũng mất. Hả? Đội hình này thật sự là Tham Minh này mất được trụ. Lần này thì lượng tiền nó đang quá rõ rệt rồi. T1 just got a bunch of gold off this defense, and look at Zeus. He's so smart. He goes for the knockback plus killing the minions. And there's only one melee left, so it's right in the hands of owner. It's just Anh trụ từ vị trí của cap để có thể lấy cho mình trụ, anh cho mình 4 hit trụ luôn. It's also really smart just keeping their damage dealers away from the start of the fight. You can see the shockwave hits 3 people, but it's Owner, Zeus, and Carrier, and it's like, who cares? They're tanky enough. So then Faker and Guma come in later and actually start putting the damage down. And that's where every single fight we've watched, it's been very difficult for G2 to Cái là macro của này là tốc độ nhìn game của bạn rất là nhanh á. Nhưng mà cảm thấy cái đội hình bên phía T1 Tham Minh ở cái lúc đó đánh mạnh hơn chứ. Mình đang hạn chế đánh nhau và chưa ra phao cũng như dùng tele backup mấy thứ. Nói chung là đánh một đường thì bạn phải mạnh hơn đối phương rất là nhiều mới đánh một đường của đấy. Đánh cái thế gọi là 5 thằng một all-in vào cái trụ. Tại thằng top mang đội chứ pha đấy lấy áp lực cái trụ. Nếu ông top đánh kiểu đấy thì mình có thể lấy trụ chứ top nó không nhảy vào đối phương không đánh sao mà lấy được trụ. Có 6 con lính đội hình này sao lấy trụ. The tower did go down in the end, even though it has been a little bit rough in the last sequence of plays for G2, and they're starting to drop. Bây giờ bot cầm không nhảy vào thì đối phương không đánh bot lên nữa à? Bây giờ Daraven, Hansama bắn trụ hay là Cap bắn trụ? Gragas có tốc biến, bắn được trụ. Độc quyền kéo mở quá đẹp tại vị trí, nhưng mà bên này cũng AOC đang gặp khó khăn với con Nocturne tốc biến lấy được cái E quá tốt tại vị trí của AOC, nhưng mà Keria ở đây có lẽ sẽ phải nằm xuống mà thôi. Bên này thì bắt vị trí Hansama sống được không? Hansama chịu quá nhiều sát thương. Kumaoshi xử lý ác, Kumaoshi mà không né được cái hoàng sợ đấy là lỏ rồi. Combo đi Nocturne nhưng mà chỉ có Nocturne chơi game rồi sao? Ở mấy cái combo này mọi người nên kiểu tùy thế mới đánh gọi là combo thôi chứ đừng có thể kiểu pha nào cũng là combo á. Kiểu pha nào cũng đứng trụ vào nhau để combo á. Hiện tại thì cảm thấy bên phía G2 không có đủ đồ để có thể gọi là thực hiện những cái combo như thế. Ở song kiếm tai ương, song kiếm tai ương thì nó sẽ hợp lý hơn. Chứ mọi người đừng bị cái bão tố gì đó để biết đấy. Cái đấy đồ hơi biết. Rất là đồ TikTok dữ rồi. Động cơ vũ trụ món 1, món đồ quá lỗi ở cái máy 3 14.18 ở thời điểm hiện tại. Món 2 thì lên tim băng. Một món đồ cũng lỗi không kém khi bạn có những cái chỉ số máu. Kumaoshi xử lý ác. Kumaoshi mà bị con Nocturne đánh nó lấy mất lửa máu là khó. Means that he can't get the last little bit of damage out, and it's G2. They're getting pulled apart in these fights. Yeah, we talked a lot about backline threat on Hansama. What T1 are doing so well is having multiple avenues of approach. You can see Faker coming around the back there. You see the initial engage going out from Carrier, from Owner. Tìm bằng và động cơ vũ trụ. Mà đây đồ Bắc Bình dữ rồi. Rất là nhiều utility. Pulled apart and pushed apart with the Gragas ultimate. Actually beautiful stuff there. Hiện tại thì hình như hai khó rồi. Cảm thấy tầm này nếu mà Faker cũng như rớt có những cái vị trí nhất định thì chúng ta cứ mở vào là sẽ thắng mà thôi. Thấy trận đấu game đi đường các thứ đều rất là tốt từ vị trí của hai. Pha macro kiểu nó bị kiểu thống nói vấn đề bên phía hai quá nhiều á. Nó rất là muốn 100 điểm. Chả hiểu sao phải làm những cái pha như thế luôn á, trong khi chỉ cần đơn giản là 78 điểm là cái thế trận của họ nó rất là tốt. But it's going to be really tough because look at Faker's build. Hasn't gone for your traditional like
Nhưng mà nhìn cái pha sâu thì bên phía G2 đánh không có bật lắm. Đội hình này không nên đánh rồi đấy. Hiện tại hiện với phía G2 đang cực kỳ khó khăn với cái mặt đội hình này rồi. Người rất là cần xanh đó là vị trí của Cap. Nói chung là Hansama có đồ, nhưng mà những người như kiểu là Broken Red cũng như là Cap thật sự là không có. Nói chung là cái Cap thì như là bị out hoàn toàn, out 2.700 tiền. Cô vừa đường trên thì bị out 1.000 tiền. Draven out tiền thì có tác dụng gì? Con Draven chắc chắn là con out tiền rồi. Tại thế thấy có kiểu là cái vị trí đẹp cái là mở liên tục là thắng rồi. Faker lên đồ ác chứ. Cái kèo này đúng phải đánh kiểu Faker á. Kèo này bắt đầu phải cầm giáp cốt mọi người. Kèo Ari với Oriana này. Cầm giáp cốt xong rồi lên đồ y hệt luôn. Cũng lên đồ như thế này. Somewhere that's not completely optimal, but then they're able to snowball objectives afterwards and try and fight their way back into the game or come back that way. So maybe they'll get crafty here and pull off something. Yank does have at least his rank 2 ultimate here, give them a little bit more room to play with. So what you're saying, Cody, is G2 are so good at playing from. Sợ mà lên cái Storm Surge cái gì bão tố gì đấy, bão tố gì tiếng Việt đó là cái gì? Cái đồ đấy nó bị bết đấy. Ở trong đấu giải thì cái chỉ số xuyên kháng phép nó rất là khó để sử dụng. Viện trợ bão tố. Make it a bit easier for G2. They have had Fnatic's number this year, but T1 have had theirs. 2 series, 2 wins to the LCK number 4 seed, and currently they are looking to make it 1-0 in this third. Especially because Dagda is mentioning Faker's build, and Faker's build not only. League bên á, đồ 2 cái League bên là một món chỉ số rất là ok á. Chứ bình thường món 2 khó, có đang đi khó lên đồ đó. Mà ulti combo vị trí của Mausi không có tốc biến. Combo vị trí của 2 đầu tiên sử dụng bên phía T1 mất AD rồi nhưng mà cảm thấy đánh được nên mà Faker tới. Faker bùng R vào giết được một hồi cho mình stack RE lên nhưng mà không trúng nhưng mà đối phương vẫn để thanh tẩy. Không có tập trung từ vị trí của Mausi, Oriana và Norton, đối phương có combo như vậy mà. Cái con gì kiểu pha đấy mà có tốc biến thì nghĩ rất là khó để có thể ấn đấy. Tốc biến nói chung là kiểu hầu hết thì là nói chung là khó đoán lắm. Có cái timing này nhưng mà cái timing đấy mình không có nhìn được tại vì mình bị tắt đèn mà. Cái R của con Oriana nó có không phải mấy giây delay á. Thì bạn phải biết được là đối phương dùng R lúc nào để có thể căn được cái timing tốc biến, nó khó lắm. Đối với cơ hợp lý rồi. Đồ 4 nếu mà xanh quá thì lên mũ phù thủy, còn nếu mà đồ hình này có lẽ là nên lên đường mũ cát. Nói chung đồ hồ cát hoặc là cái dây chữ thập đều được. Cái nào cũng đẹp. Nhưng đồ gần như là mapping nhá, cầm ngọc mấy thứ mapping. Kiểu hacker nói chung hầu hết đều sẽ cầm những cái bảng ngọc cũng như là lối đồ như thế này á, nên là đánh những chất tướng Aura Ari nó rất là phù hợp. Ở cái đó này thì Faker đang rất là nhiều đồ về những cái pha xử lý nó mấy pha teamfight á. Chả biết là họ cũng không để ý lắm, chung là bên phía G2 nó trồn mấy cái pha giữa game. Từ cái pha sâu 2 là thấy là lỏ. Hiện tại thì trận của bên phía G2 chỉ có thể đánh Aram mà thôi, nhưng mà đánh Aram chưa chắc là sẽ thắng lại RE vào vị trí Nautilus gặp khó khăn với con Scanner này. Combo vị trí Faker nằm xuống nhưng mà Kumausi chắc chắn là vẫn đang gây đam rồi. Đội hình G2 có bao được một người nhưng mà không. Down to about half HP, Zeus low as well. Hansama trying to open up on Gumayushi, who still has the flash. In the end, a support for mid lane trade. What a pick from T1 on towards Mickey. The fact he managed to get him out of the fight means there's very little setup. Doesn't even get to use the ultimate to try and set up, but T1 then get to continue marching forward. It is one back on towards Faker, and G2 feeling they have the damage to fight this. Vẫn muốn đánh pha rồng này từ vị trí của G2. Về T1 thì không hiểu sao lại liên tục đánh vào con rồng để đối phương ăn rồng thì sao? Nên có máu tốc biến này vào vị trí của Cap là người không có tốc biến nhưng mà không có CC để tiếp theo. Cap vẫn chạy được với cái giày thủy ngân của mình. Mà rồng ở đây thì thế trận sẽ là thuộc về vị trí của T1, ăn xong rồng vào bên phía G2 muốn đuổi hay không, tụi mày đánh sao lại đỡ hết chiều cuối rồi. Bắt được vào vị trí của GK không có gần, Quy làm chậm lại có cho mình là R tốc biến vào vị trí của Cap, vị trí của Rớt mà Rớt đánh hack. Rồi GK chạy kiểu gì đây?
Cái 4 đồ, tức là 3 đồ này với cả cái giày cooldown toàn đồ rẻ quá, nhưng mà cái gần như là kiểu max hiệu quả của con Gragas rồi. Có máu, có giáp, có cooldown. They're going to be able to move over towards the Baron. I don't think he can go for this as a contest here for G2. Mickey, yes, has the ultimate available, but it's 5 members of T1 and Faker is fishing for the charm. Hans has the whirling death, maybe looking for a steal across the wall. Faker back. There's a little bit of vision here for G2. That wall just outside of the pit, giving them a sense of what's going on inside it. Broken Blade looking for the flank. No flash on him, but does have that Grandmaster's might. Mickey looking for the engage, but realizes pretty sharpish that he can't go Rồi, for it. Still mà kiểu cái thế này thấy quen lắm này. Nào Taylor cặp cho mình Ari. Thực sự con nào Taylor gặp Ari như gặp bố luôn á. Cái này từ lúc Ari xuất hiện rồi. Rồi Hanzama không có tốc biến, bị QR R hồi lại đấy, nhanh đấy. Vừa R mấy chứ mà. Bắt chưa bao gồm lên đâu. Cứ mở là thắng à. Đó. Dude, Zeus is just the GOAT. He's MVP. Holy moly. He is such a playmaker. You think of the God of Lightning with him, but sắp hồi kìa, 15 giây nữa. in this game. Really, really impressive. Game number 1 here so far for T1, and after the Baron push, đội này thì thấy T1 nói chung là cũng không biết là do với hai đánh lỗi hay là cái đội này có thực sự đánh kiểu này đâu. Cảm thấy nó rất là nhiều CC nhiều quá, rất là dễ bị phạm hiệu ứng counter ấy. Phải biết nữa. Trời không. Muốn dùng quy thì có thể counter cái E vị trí của Leona. I mean, it was nearly another death for Mickey. Nearly going to be 0-8 in this game, but G2 now starting to push out. T1 did stick around a little bit long, so maybe G2, if Faker separated field, they have a chance to go in, but I think it's still incredibly difficult, because honestly, that's only a flank angle for Faker. Đi cây mạnh không á? Không đi cây thì kiểu biết là yếu sẵn á, nên là người ta có thua hay thắng gì thì không tiếc. Cả Tele thì chiều dữ này. Tháo. Thực sự xem hết được không? Ulti chính Draven ra, Draven có chiêu cuối rớt. Không làm xuống. Nó hài lại. Cướp MVP rồi. Zeus can do no wrong. TP's in to what should have been his death, but instead it's T1 killing G2 and taking game number 1. T1 may have limped through summer, but this is Worlds, and they are here to stay. Cái này thì có lẽ là ban Caleta rồi á, nên là G2 không đánh Caleta được. G2 không có Caleta giống năm trước, năm ngoái không có Caleta, cảm thấy G2 nó cứ lạ lạ kiểu gì. Nhưng mà ban biết cảm thấy G2 được đánh giá là cao hơn đấy, cũng như là xử lý đổi đường mấy thứ nó rất là ok. Mới đây của G2 gặp phải đó là những cái pha macro sau cái sâu 2 ấy. Sau pha sâu 2 là chẳng biết G2 đang làm gì nữa. Cracking a code on your screen. That was absolutely insane from Zeus, and G2 looks stunned. That they do. We'll see if they can bounce back after this short break. Nói chung thì mọi người có thể thấy những cái lượng tướng mà vị trí của Toàn nó sử dụng rồi. Kiểu mid top rừng ở cái chu kỳ thế giới này với mid top rừng từ cái đợt playoff LCK nó khác hẳn đấy. Tướng nó khác hoàn toàn. Red Bull gives you wings. You wish. In the dojo. You want to head high? The dojo. Giáo viên môn sử đã gửi 5.000 đậu.
kèo đi cây với TL thì sao SofM? Các bạn nào đến đang đang lý? Em hỏi gì đây? Đi cây 23 thập phán rồi bà. 77 nó cắt xén quá. Đấy, lúc ban bích xong thì mọi người cứ ban bích xong thì ai cũng nói là gì thì cần chứ. Nhưng báo trong nó cũng lên cao một phần thôi mà. Nhưng mà kiểu đội hình đánh như nào nên team fight như nào nó cũng phải biết. The Gragas pick that really glued everything together, not to mention that it was executed flawlessly. Yeah, I think the big thing with this composition, again, when I'm looking at the difference between T1 shakiness leading up to here to now, is
pulling out this composition, knowing exactly how you want to play it, making tweaks like adding the Gragas in. Zeus had a phenomenal game. The Lichbane Ahri from Faker really trying to spread the map and responding super well with this high execution composition to what G2 wanted to do with the Nocturne Orianna combo was really great to see from T1. And it's really a testament to T1's preparation that they were ready for this combo, because everyone has been talking about how good Nocturne Orianna is once the Auroras and the Yones are banned away. Clearly they were willing to give it up. Initially in draft were super skeptical, but obviously they did their homework. They brought something that can answer. The Gragas pick, the poster child for that, who has made Jin, a champion that I otherwise really hate, seem Giáo much, viên môn much sử đã better, gửi and also 5.000 đồng. helps bring up some of the SofM đánh damage giá that an DK Ahri mid với maybe fly đội won't nào nhỉnh otherwise hơn. have. Faker didn't Yeah. go grass. He brought out Lichbane as you mentioned. So it feels like Cảm ơn T1 giáo viên môn sử nhé. existed, Đâu hai đội đấy and made a lot of picks that have not been looking great. Look chả biết nữa. Really good. I think me and Dracos are mad about the Đâu Jin là looking good a little bit, you Very know. mad about the Jin We've looking been good. Hôm nay rộng vào DK ấy, DK hiện tại nó versus T1 made one piece of phải Jin tin tưởng pop nhiều again. vì nó bị Pulling rất lẹt off đứng a đây little đấy. bit too hard, and it just really hasn't- Đứng đây nghe other luôn, than tưởng that, nghe good phân dịch say bằng it's tiếng been Trung. I mean, À, phải Guma có watched tiếng it. It nó was nói tiếng Hàn mà and sao he nghe được? said, I can do better. He Don't did. you worry. And he did. But it wasn't just the picks. We have to say that. I mean, the idea of kind of tempo, decision making, coming into the fights when they had to, asset execution, Dracos. There is a lot to wax lyrically for T1. Yeah, and every second counts, and thanks to the rival Cisco network, Faker was able to get there in the nick of time in this replay. And as we take a look, the thing I want to highlight on Tiếng Hàn á, thật sao có cái mic check bên phía của T1 thì họ cũng nói tiếng Anh mà. Thế là Đức lên đánh thì lúc đấy là đồng đội cũng sử tiếng Anh và đấy là cũng hầu hết là sử tiếng Anh á. So Arthur, if we can roll the clip, we can take a look at how this starts. It's actually not too bad for G2. Hansama gets clipped, but he doesn't get stunned. Mickey re-engaging here isn't bad. A front to Đâu thì nói đừng có tin mấy ông G2. Đã biết tao làm cái mẹ gì nữa. Of the Nocturnal is good. They're getting Orianna disrupting on the. Bây giờ cái tốc độ cái nó này của bên phía G2 đánh quá nhanh á. Thật sự thì có nên đánh kiểu đấy không? Kiểu pha nào cũng phải tốc độ cực kỳ nhanh, nó đơn giản chậm lại, xong rồi gọi là dùng tempo của mình chuẩn bị cho một pha đánh nó thật là mạnh. Cái tempo nó đánh kiểu này nó đâu phù hợp với cái đội hình như thế này đâu. Kiểu cái thế nó đang rất là đẹp. Vào xong cái pha số 2 bắt rồi vào 3 phút sau thua mẹ luôn. Mới hiểu là đang thua thắng đấy. Nocturne has no ult. None of those people matter. The one person that matters is all here, all on his lonesome on the side. We can play out the rest of the clip. You know what happens. And the second that Hansama isn't free to auto-attack, you know how much damage he's doing. There's no room for G2 to play this out. Mickey tries to make a heroic effort to save the fight, but in a sustained damage battle, when Guma is able to just flash away to regroup with his team, T1 completely demolished. And the fact that they get double value. Gragas splits G2, which means Guma can flash into River, completely demolish. And the fact that they get double value. Gragas splits G2, which means Guma can flash into River. He doesn't have to flash any further back into the rest of the G2 team. River would normally be a death sentence, but this Gragas creates so much space and disrupts these fights so effortlessly. I think we're seeing this pick a lot more. Creating space management. For Hansama, it's really one of those, oh, you probably wonder how I ended up in this position. And T1 says, no, we knew you were going to end up in this position. And I think, Emily, something you were also mentioning a lot is that because T1 sees how the game is going to play out, G2 had to use their Nocturnal defensively a lot. And that puts T1 in a great position. Yeah, it's like Dracos mentioned, they're not as reliant on the Jin as you would be in other like Jin compositions. But then also like the way that they recognized how they wanted to disrupt what G2 wanted to do with this kind of instant burst from the Nocturne Orianna and be able to reposition with stuff like the Gragas and then on top of that the Ahri was so crucial in a lot of these fights. And I can't understate the coordination from T1 is, again, not something that they were as strong at in the lead up here. So to see this now from then could be a harbinger of doom for other Could teams. we play them in the best of ones, man? Wait, we just lost. It would have just been over. What are you talking about? We just lost the best of ones. This is the thing that I think is genius is because obviously both comps have a similar identity in the terms of like Ahri wants to set up picks. You have this Nocturne Orianna combo to start a fight off favorably, but usually whoever goes first is favored. And the really big difference again is that Gragas ult because you can reset a fight. So T1 get in, they get their cooldowns off first. G2 then go, all right guys, it's our turn, but it's not. The Gragas stops that from happening. Yeah, sovereign game from T1 in game 1. And I know there's like 2 LEC casters there and 1 NA. So Kobe, can you give them like a rallying cry? Can you give them, I don't know, some hope? Can you give us all a rallying cry, actually? I was trying to give them some hope, you know. Please. I've got a very large stock of hopium. I would say you don't want it to be a best of one because to Draco's point, yeah, you'd already be going home. So that's a good place to start.
Yeah. If you lose this one, we'll just increase it to a best of 5. And it's a 2-2 after this, right? So That's true. G2 aren't eliminated. That's where my hopium's coming from. I'm kind of in this series, I just want to see good League of Legends mentality. And next series, you know, when we match up against Conquest. Keep your camera on Zeus then. You know, just go to the pro view of Zeus, because he truly was magnificent in game number 1. You know, it got to start off all flashy with killing Hansama, who the Draven had just cashed in, just bought, was like filled with you know, courage, and kind of played him a little bit there by the tower. But then also the team play that came in, Zeus was just such a big part of it here in each and every team fight. And I think T1's team fighting has been absolutely exceptional. Worlds, you think back G2 tiếp tục chọn cho mình là đội xanh. Kalista Predator của vị trí T1 đã bị ban đi. Tự ban Kalista. Predator thì sợ rằng là đối phương sẽ đánh Predator và rất là tự ban Kalista có lẽ sẽ hợp lý để có thể ưu tiên hơn những vị tướng khác, như là những chất tướng rất là mạnh trong meta hiện tại, Skarner chẳng hạn, hoặc là Nocturne. Ban toàn những chất tướng mà mình đánh là sao? Nào đi cầm tương á? Bây giờ cứ độ 2 đến chứ. Tiếp tục là Nocturne được ưu tiên hơn ở đây. Tưởng rằng bị ban Kalista nhưng mà không. Ban cho mình là người lửa. Ari và Vi để đối đầu với Nocturne. Không biết là lựa chọn ok hay không. Nói chung thì đối đầu với Nocturne thì cho nhất là nên pick những chất tướng đấu sĩ. Ari là một con đấu sĩ ngon. Vi đối đầu với Nocturne thì cảm thấy nó không có ok cho lắm. Đây này thì tiếp tục là Oriana và Gna. Oriana được pick nhưng mà đổi cho mình kèo đấu đường trên không phải rắc nữa, mà đây là pick cho mình là Gna. Đầy ú đầu với rớt, ngay cả vị trí của Bin cũng không dám pick cho mình con Gna trước như thế này. See if that's enough of an adjustment. It does open up the rumble if we want to see that from Zeus in the top lane. Went all the way through picks and bans in game 1. Đấu sĩ. Đối phương rất là khó để có thể pick cho mình dây xe ở cả đấu này. Đấu sĩ thì đi với Gna hơi khó. Nhưng mà cảm thấy nó là rớt thì khả năng sẽ xử lý được mà thôi. Bàn cho mình Poppy từ vị trí của G2, tại vì những cái khả năng đổi đường của G2 quá là tuyệt vời. Nó sẽ càng mạnh hơn nếu mà sử dụng chất tướng như kiểu là Poppy. Rồi bên phía T1 rất là cần đổi đường. Bên phía G2 thì đánh thiên hướng về đi đường, nên là cần bổ sung thêm những chất tướng như vậy. Ban cho mình là Bram, vậy thì tiếp tục lại sẽ hướng tới cho mình là Leona cũng như là Nautilus ở đây rồi. Đối phương ban Leona mình bắt được Nautilus, đối phương không ban gì cả, mình Leona rất là hợp lý. Real bị ban đi. Ban gì đây? Nếu mà biết chơi sẽ là ban bạt rất là quan trọng cho đỉnh của bên T1. Vì T1 hầu hết sẽ hướng tới AD có khả năng utility tốt nhất, Jihin và rớt gì đó kết hợp với con bạt ở slot thứ 5. Rất là khó để có thể pháp sư cũng như là con Gna để có thể farm. Như thế là cái thế bạt rồi. Ban cho mình là Saya. Chả ai, nếu là T1 chả bao giờ pick ra slot thứ 4 đó, hầu hết đều là Jihin với Farus ở đây. Những con AD một là đẩy đường đánh đầu game mạnh, hai là utility tự chơi tốt, Bifortune, SLU gì đó. Thì thường này chắc là trường hợp Jihin rồi. Trường hợp Jihin xong đối phương đánh Leona Kaisa gì đó. Kaisa không? Nhưng mà T1 đánh Kaisa thì rất là lạ luôn á, tại vì T1 rất nói chung là kiểu mình phải trên rất là nhiều mình có thể đánh Kaisa ở slot thứ 4 thế này. Đấy, Jihin xong slot 5 bạt, nhìn thấy biết rồi, với cái Leona gì đó. Leona AD đánh gì? Draven à? Tức là Draven cũng ok. Mình cảm thấy đội hình này Draven chả biết chơi kiểu gì đó. Tự ban Saya tự chặt tay, chả biết sao ban Saya luôn. Kaisa Leona hợp lý. Ở đội hình một chất tướng nó thiên hướng về đổi đường, nhưng mà cảm thấy đội hình này rất là khó đổi đường Gna mà, nên là hết đi đường nhiều hơn. Nếu con Kaisa đi với con Jin hơi khó thật. Thế là trong tay của vị trí T1 Leona hay là Nauti đây, đang nghĩ Nauti thì đối phương rất là khó pick bạt. Không, Nauti gặp Leona sao mà đánh? Điên à? Chỉ có thể Leona xong đối phương đánh bạt. Chứ con Nauti được gặp Leona sao mà đánh? Cái thế đánh bạt của Keria mất rồi.
even in champs like previously where like wow, it's Mất thế đánh bạc. very hard for Đó tiền thằng Big Naughty ở đây vậy. and it would have been if it weren't for really good teammate Peel and set up on those team fights. This time around, T1 do not have the Gragas cast to disrupt G2, and they are still going to be vulnerable to. Đúng Big Leona thì cảm thấy đối phương đánh bạc chắc á. Now even have a bit better of follow up with Kaisa on the team. Big Naughty để nó không chơi bạt. What the fuck? Làm gì có chuyện logic là mình pick một con để không cho đối phương chơi con hỏi chấm của họ. What the fuck? So I think there's going to need to be a lot more vision around this mid lane to support Caps, and it is going to be a little bit difficult to try and get that with Mickey having roam timers to try and facilitate. Big Naughty để lấy cái pick Naughty chết nhất á. Ở trong đánh Naughty công nhận chết thì nhất được. Cái con Naughty này là con rất là dễ chết. Thì khi có Caleta thì kiểu cover mấy thứ thôi. Nhất là cái con Naughty, nói chung là chả ai pick Naughty để đối đầu với Leona và Ari cả. Hai con này nó căn tên Naughty cực kỳ nặng luôn á. Gà pick bạt á. Hai đội hình hai pick bạt sao được? Bên mình là pháp sư, mình bổ sung thêm con bạt để làm cái what the fuck. Pháp sư là cần team fight thắng. For T1's fifth, what an accomplishment that would be. Faker, actually, if he wins this game, has 100 wins at Worlds, which is 40 more than any other player, which is just an astronomically large gap. For G2, obviously, you're at 2-1. Nhìn mà SDU bảo tung rồi cái xa bảo người ta đánh Nautilus sao mà đánh. Cái đội hình toàn đấu sĩ bên phía T1 đâu có sợ bạt đâu. Bên G2 cần sợ bạt tại vì họ có Gna với cả con Oriana chứ. Khác nhau. Honestly, though, on your point for this T1 roster too, remember back to last year and their run and all of the interviews talking about, they thought that this roster would even break up, probably. So I've just been so happy to continue to follow this roster throughout the year, and for them to really start peaking again here at Worlds again would just be such a cool story for them. Let's see about the level 1 though. That was not a cool story for Mickey last time. He's getting the heck out of there. Yeah, I do think though, like T1 was kind of on everyone's bingo card as. Trong đầu game rắc thắng. Xong rồi con Gna có giày 2 thì con Gna bắt đầu thắng nặng. Con rắc một đồ và quay lính gần trụ thì lại là con rắc thắng. Hình vỡ cái gì what the fuck trong mắt đấy. Through carry tops, owner being that facilitator and setup. Like you think back to how strong he was in picks like the Rel with these flash over the Ash arrows into that big crash down to win tournaments. This feels like T1 starting to drift back into what made them so potent and what turned them into multi-champion championship title holders. Đội hình phía T1 rất là cần được về sau á. Để ngăn đi cái kèo rắc với con Gna này chứ nói chung là kiểu chả biết phải như nào. Đẹp như này. Rồi đứa em rắc thắng. Gna nói chung là có level bắt đầu 5 năm. Còn có giày 2 là win nặng. Nhưng mà win là win tùy thế. Con Gna phải có độ đẹp khi quay xấu. Quay đẹp nhất của con rắc đó là quay gần trụ để ra ngoài. Tích quyền năng cũng như là tích cho mình cái passive rất là tốt. Nhưng mà hiện tại con Gna đi đường như thế này thì có lẽ nói chung là cũng không ảnh hưởng mấy. Ảnh hưởng một xíu. While he's very vulnerable there, I just feel like there's so much more skill expression for junglers in particular during non-lane swaps. That is just it's just more exciting skill expression. There's a lot of skill expression in PvE. All right, you can do a lot to get your. There is skill expression in lane swaps as well. It's just very different. Hits him with the Vault Breaker. Caps doesn't flash. Dữ rồi, cũng mất tốc biến luôn. Pha gành hợp lý ở cái timing quay xe và Cap đang quá khó khăn để có thể ăn được quay xe này. Đấy là tại sao mọi người luôn ấn tốc biến ở những cái pha level 3 ganh như vậy. Thế là cứ tốc biến đi để còn giữ máu để chuẩn bị ăn lính chứ. Chứ không tốc biến thì đâu có lời đâu. Tại vì lúc timing mình không có tốc biến, mình rất là cần độ backup. Thì có Norton với cái tempo đối phương ganh. Con Norton hoàn toàn có thể gọi là ra backup lại. They'll spring it out from Yike for a little bit of extra movement speed on the chase. Faker here might have to flash because Yike is looking for that fear. Gets the red buff slow, but he doesn't know where owner is, so has to back away. Exactly. You can't over chase in those situations, running past those mid lane brush, and so it is in the end gonna be the advantage there with the flash. So đây là những cái tình huống đỏ lỏ với chứ G2 liên quan tới vấn đề đi đường. Còn Gna thì má cái thế gì đấy, con Gna thật trừ vậy. Gna trừ nặng không vào đường trên. Cap cũng trừ. Rừng thì tự nhiên chạy ra ganh đít mất luôn tempo của rừng rồi. Khó.
Thế này cái thế Gna đi được cái gì đấy. Cái thế này bách về mua cho mình là giày với giáp vải. Thế lỏ quá. Gna đánh cái này là trừ mọi người. Còn Gna bình thường người ta có máu có mana người ta để dùng nộ của mình để đẩy lính từ đầu trong kèo rắc này. Nhưng mà lượng máu này cảm thấy hóa to lên, có khi rớt vẫn toàn đánh cái chứ. À không, rớt bỏ đẩy rồi. Lẽ là sợ rằng dừng đối phương không gánh trên. Nhưng mà cái việc là biết từng yếu hơn, ăn cho mình là bãi chim trước, ngay cả con Ari cũng có thể xâm lăng vào rừng bên phía đối phương. Tiếp tục là áp lực vào vị trí của Cap ở đây. Bắt đầu có những tình huống hơi ngợp từ vị trí ở G2 rồi. Đấy, cái thế bách về lên giáp vải các kiểu các thứ. Nhưng quay lấy vừa rồi là có rừng nên là rất không làm đánh á. Tôi cảm thấy nhưng mà rất đánh thì mang Gna nó về cái đấy. Nó phải mất tele như thế này á, nó không dễ dàng để lính vào trụ không tele đâu. 5 phút rồi tất ơi. 5 phút rồi thì chuẩn bị tempo để đánh cho mình nó có sâu ấy chứ. Chase continues as Hansama tries to put some damage back onto Gumayushi. Mickey down to 200 HP. Hansama stunned as well. The hook wide there for Mickey. Đi đường đúng khó luôn. 5 phút. Mặc dù là đẩy nhanh không tốt. Đôi khi tại vì đang thế đều thế thắng đường nhưng mà kệ, cứ đẩy đi để mình ăn sâu. Gna bách về. Rất chưa bách về nhưng mà vẫn xử lý được cái lính này á, khó thì khó này. I think this is still a nice little win for the T1 bot lane in the 2v2. Yeah, much better than game one for them. We did see Owner topping the stats for most of the junglers here at World so far. I think coming into this series, Owner would have been my standout player for T1. Vẫn chưa về. Anh tempo không có hợp lý thì bị gì rất. Mang được mà. Có tele. Có tele thì hay lộ gì á. Có tele thì không vượt kinh giấy, đánh cánh yếu, có tele. It's Owner in position alongside Keria. It was kind of this duo that was such a threat in the early stages to deny a lot of these early leads or accelerating some of the early gold leads the teams have picked up against them. So it's great to see Owner firing on all cylinders, but it's terrifying if you're a G2 fan. Interesting sequence of movements here. T1 sending Zeus down towards the bot lane where Caps has gone to try and push out that wave. G2 brought Hans and Mickey into mid to try and get the shove there as well. The problem for G2 mà nhìn cái hitbox cháu kìa. What the fuck, cái hitbox gì đấy? Caps does not. So this could very quickly turn into a 5v4. Broken Blade very low on rage as well, starting to build it up as he jumps onto Owner. He's only a third of the way there so far. Owner going lower though. Dustbringer coming out. Double flash as Mickey looks for the flash hook. Meanwhile in the bot lane, Caps trading up with Zeus. Carrier going back in. Faker with the Spirit Rush has 2 charges left. G2 need to get away because Faker can look for another Spirit Rush, another Orb Deception. Won't find too much more. G2 start up the grubs. They're quite. Cảm thấy thật sự là hơi khó cho Cap, không có tốc biến tới đầu với con rắc nó có thể vào người mình liên tục thì đánh cái gì? Đẩy vào lính, nó xử lý fail. Upload thành công lời rồi Cap khó rồi. Cắt xuống xác định solo kill này. Cap đứng ở trong khoảng cách dữ này. The small chunks in damage allow them the opening again. Cap lên đồ lại. Bây giờ người ta sẽ lên cho mình nước mắt nữ thần đấy. Có đồ mạnh nhất của pháp sư quyền trợ thiên sứ. Tại sao người ta chơi pháp sư? Tại vì có cái quyền trợ thiên sứ. Bây giờ không có quyền trợ thiên sứ thì ai chơi pháp sư? Nó là giật nhỉ? And T1 were trying to be sneaky against Broken Blade there, but the ward just spots them out. Okay start for G2. T1 though will still be relatively happy with the position they're in. They have a slight gold lead for Zeus. They have a slightly larger gold lead for Gumayushi on this Jhin, and they really start to come online when they get that first item, second item. Now both level 6 on Ono and 7 on Faker means they have that cease and desist Spirit Rush combination. Caps his flash back up for G2, makes him a little safer in a side lane. Doesn't have the TP yet though, and it looks like he's going to shove out one more lane on the bottom side. I mean, I'm not even trying to give you guys coke. Don't do it, man. Yeah, I mean, we want good League of Legends. No, you're off. No more talking. Shox told me to, but I legit actually prefer the G2 comp side with the small adjustments that they made in this game. So, because they have the actual versatility of the and because this time the top lane matchup is Gnar versus Jax instead, doesn't have to worry about the disruption from the Gragas. I actually really like the little adjustments here. So for the sake of the fans as well who want more excitement,
I mean, it would be much more exciting if G2 are able to take this game, and obviously, as LEC casters, we are slightly biased in that regard, but continue to watch the game and just want the best League of Legends we can see. T1 here will be able to get the Drake. G2 really shouldn't fight this because Broken Blade TP'd up to the top lane only a few moments ago. If they try to invest in the battle, and they would be at a numbers disadvantage again. They won't battle against it. See Yike just hovering Hansama and Mickey in case anything does happen, but with Guma and Carrier backing away, just going to be this wave getting shoved out. Big question will be, can T1 with the Ahri plus the Vi here find themselves a pick? Already, you see the bottom lane moving up. One of the biggest objectives when you do have Vi Ahri is to try and control the vision between the river here, so you can have these alleyways where you go for those picks and then you get to turn them into extra pressure on the map. And so Keria and Guma also doing their part in that, trying to keep it clean from bottom lane. You see the control wards all the way up through the river, warding up here too as well. And so Caps, I mean, he has had confidence this game in his movement, which has definitely been very key, and his flash cooldown that was actually blown has gone unpunished. So at least they're doing quite well on that front. Yeah, I'm curious to see how T1 are going to open up on the map now, because there is a way that they can immediately shift Guma Yushi in towards mid and try and make some sort of play on towards Caps with the curtain call, especially when you've 50 giây sau nữa cảm thấy được hình viên T1 hiện tại có thể đánh được rồi. Đánh được không thì không biết, nói chung con VRD tầm này nó cũng không đủ sức mạnh nhiều cho lắm. Nó bắt vào vị trí Mikic không có cho mình, nó tốc biến bị tóm lại, bắt buộc phải bỏ vị trí Mikic rồi. 40 giây nữa Mikic vẫn ra kịp, không sao cả. Pretty good at getting picks because they can jump over walls there, but also, you know, props to Mickey keeping up with the Nautilus Death Fund. That's one more for us. I do as well have that. Double ults burnt. Like, you've now burnt both Faker's ult and Owner's ult right before the Void Grub spawn, so I'm not going to say it was a planned good death, but cái này khó quá. as a decent death here for G2 when they do actually mà vì đang cua dưới Broken Blade ơi. It's interesting because Broken Blade doesn't have teleport, but Owner's actually heading rồi cái này là chết rồi. Rồi. Trời, rất tốc biến đi theo chứ. Cứ không tốc biến theo luôn á, trồn à? Sao chết? Nhìn nó xử lý mapping. Mà được xử lý ác này. Nhưng mà cái lag ở gì ấy? 6 sâu cho vị trí T1 khi không có cho mình chiêu cuối. I imagine Zaya is starting to put a bit of pressure here to answer for some of the third places. Faker, no way he catches Mickey again. You put everyone on pause. Wait, when you said that, everyone's like... Oh, Mickey looking for the hook here. So Yike can come in with the paranoia. There's the depth charge as well. The chase forward. Kerry has joined his mid laner. Faker flashes away. Ây da, EK xử lý lỗi rồi. Cứ đi theo là chết rồi mà. Hay bắt đầu gặp trục trặc với những pha solo cá nhân rồi. Có G2 thì đội hình này mà đi thua đường thì đánh kiểu gì đây? Có cho mình 6 sâu. Nhưng mà cái thế trận thì thua quá nhiều. T1 nói chung là kiểu cái đội hình Vi nó phải thế, phải bỏ đánh kiểu bỏ sâu xong rồi gây ra cái áp lực của nó. Đánh đúng về Vi, cách đánh team fight của Vi nó thế mà. Mặc dù là đối phương có 6 sâu nhưng mà cách nói chung là bình Vi hầu hết sẽ bị 6 sâu bình thường. Now it's kind of the reverse situation, and Faker did get that little, you know, sight of Mickey. So good vision toggle by the observers. And then the engage comes through from Mickey, and it's a nice setup carry here to try and help, but bot side. Zeus flashes. Rồi, rất ở đây gặp khó khăn khi cap tele xuống với 6 sâu. Nhưng mà với đội hình 6 sâu bên phía G2 hoàn toàn có thể stick lại, có thể đẩy cho mình một cái trụ. Rất là phiền thế. Going in with the Zenith Blade, Guma Yushi there with the deadly flourish as well. Broken Blade still pretty tanky though. Yike's here to join the fray, has the paranoia, can't go into Guma, but there's a flash and a barrier on that AD carry, making it a little bit more suspect to go for the dive. Mickey, Hansama starting to collapse, and this will be first tower over to G2. Faker even dropped off that top tower, trying to move down. Một vòng bản đồ thành công, nhưng mà ở trên thì cũng là hai cái thách trụ cho vị trí của Faker. Đây tới thì bị rớt. Has been about these cross maps, the void grubs for the bot player towards Broken Blade and getting a ton of plates on towards Zeus, and then you see Faker on the top half of the map, so G2 make the bot half play, but now because mạng gặp vấn đề rồi. Game City nó đang bị gì?
Đâu có đau cái gì đâu. Quảng cáo. To get the top turret as well. A huge amount of this go back and forth thanks to these plays. Still, I think it's a hugely beneficial kind of response. Ba hay trụ còn rắc. Nói chung hiện tại hai cái thế trận của họ kiểu vẫn chơi được á. Cánh mặc dù là thua nhưng mà không thua quá nhiều. Có combo Oriana nó tơn cũng rất là nhiều CC từ con Nautilus để có thể dồn thêm viên cho Kai'Sa. Đó là giai đoạn giữa game của họ là họ làm thế nào để có thể macro dồn thêm viên cho Kai'Sa. Đó là một điều cực kỳ khó khăn với cái mặt đội hình như thế này. Thế hiện tại mà để đối phương T1 xử lý xong cái tham minh cánh này thì những cái tham minh team 2 tổng rất là khó đánh. And G2 going to see maybe if they can make some sort of play, but there's no tower for BB and he's so far extended. You can see the lane economy snapshot brought to you by MasterCard. Very much in favor of Owner. No big surprises there. Broken Blade trying to hide in the top lane. He's going to TP away. Will he escape? You can see it on the minimap. The Counter-Strike finds him. Rồi, tóm lại chỉ Broken Blade không có cho mình tốc biến nhảy 2 lần trượt chắc chắn là sẽ phải nằm xuống. Tài hiểu cái đội hình này nó khó quá. Cái bản cánh của bạn không đủ mạnh để con rắc nó quá xanh cũng như là VR quá xanh. Thế mà tham minh cánh là chả biết cái đội hình này farm kiểu gì luôn á. Team 2 thì cũng đánh không lại tại vì con Kai'Sa với Nautilus thì tại nó không bằng một cắt của con Leona với Jhin cả. You are not going to have a split pusher that can use these. We're going to make sure of it because while we did give up the 6 scrub buff, you know, we killed Broken Blade when we did that, and then we're going to keep looking for kills on him and try and really put that Gnar behind to the point that Zeus is going to be able to control side lanes. Baker is going to be able to Another get charm hits once again. Mickey thought he was safe in his own jungle, but there is nowhere safe from T1, and this is the moment in the game, in game 1, where we saw T1 begin to explode it away. Kiểu mindset rất là rõ ràng luôn á. Hôm thì nó hơi trôn, nhưng mà cả mấy trận gần đây nó đánh hối hết rồi là tránh vãi. Con Vi của Under có lẽ sẽ cần để ý á. Kiểu nó đánh mindset rõ ràng vậy. Kiểu không phải ai đánh Vi cũng có những tình huống như thế này á. Cái cách đánh team 2 của con Vi nó rất là trôn rồi. Tốc biến kéo vào con xe. G2 find 2, they lose their mid tier 1. Can they find anything more? I think the answer's no for now. That darkness was crucial for G2. Trong Wonder thì gặp trục trặc ở trong cái LCK vừa thôi. Bản cái meta nó lỏ quá, không phải meta đấu sĩ. Meta đấu sĩ cảm thấy ở thời điểm hiện tại bắt đầu quay lại rồi. Nó đánh đúng ghê luôn đấy. Yeah, Zeus wanted to play the tether range on the fear there, and he was just a little bit off and got locked in. Nice shockwave from Caps ended up getting him, but here's another look at the start. And hiện tại thì nó bắt đầu đánh tốc độ để game đấu nó hơi nhanh mà thôi, thôi. Nhưng cũng chẳng liên quan tới game nữa rồi. Cảm thấy G2 ở thời hiện tại nó đội hình này khó bắt hành lắm. Làm thế nào để có thể dồn tới cho Kai'Sa đây? Cánh của bạn gần như đã rủng rồi. The life of Hans Sama though, so in the end it was just a little like one extra kill. And both of the summoners from Hans Sama as well. Zeus has his flash, has that counter strike for a next engagement. 2 minutes 50 on the next Drake means it's likely to be a little while before we see that battle beginning. I will say though, for G2, even though it is just some gold, it is into the hands of Caps, and that's where exactly where you want it. The big shockwave plays are going to be the ones that you need to try and leverage yourself back into this game. You have the Nocturne delivery. We'll see if they're able to make something. It won't be now because, of course, they're splitting and trying to grab tower first. I think it still will be a little tough for G2, though, because Caps has gone for this more defensive build. Up and in towards the Zhonya's first means he doesn't really have that big firepower. I think it's the correct way to go because there's a lot of threat here with the dive from Owner and... Ý là cảm thấy G2 nó làm rất là tốt đấy, từ Gna, Nocturne, Oriana. Cái vấn đề Kai'Sa với Nautilus nó là cái gì đấy? Ý là con Nautilus nó... Drake apiece means there's no soul point soon, but we see Caps pushing in the top lane and the TP behind.
Zeus on the collapse, has the flash, Caps goes one way, Zeus goes the other, now he tracks back, knowing that Caps is there, the paranoia coming out as Mickey, and Yike look to collapse a flash away from the shockwave from Zeus. Chả biết đánh kiểu gì này. Tấn công vào trụ 2 đối phương vừa xuất hiện bắn cái trụ phát. Thế là đối phương say hello với cái tele vị trí của rất. T1 have been doing such a good job of collecting G2 members on these side lanes. Every time they step up, there's a TP behind, they're punishing the overextensions, and that's twice now on that top lane that the solo laners of G2 have been caught. Yeah, that one was a little bit questionable. I know that they also have Gnar pushing on bottom side. Đúng là có nhận là không nên tin được mấy thằng G2. The first tower on top side and then push the next wave. You kind of thought that was going to Vấn đề của G2 nó dùng từ mấy năm gần đây rồi. Nó chơi quá nhiều tướng và không tìm thấy. Nói chung là kiểu ở trong cái giải đấu đánh cái gì con diệm thắng à? Kiểu đánh chất tướng diệm thắng á, nó không tìm được những chất tướng phù hợp cho nó. Ví dụ T1 đi. Top rừng họ đánh đấu sĩ. Biết đánh kiểu utility AD thì nói chung vào thế đánh con này cũng được. Nó là hình quá phù hợp với họ rồi. Tôi luôn hướng đội hình theo cái thế đấy. Đốt cầm lết thì game thì đánh tanh, game thì đánh Gna, game thì đánh đấu sĩ. Rừng thì pháp sư, đấu sĩ, nói chung là nói chung là cũng chả biết là con nào là con mạnh nhất của họ. Đánh hồi Kaisan Naughty. Thế là phối đội hình nó không nên phối như thế này. Gna, Oriana, Nocturne rồi thì tốt nhất là nên kiểu AD utility kết hợp với support kiểu Leona. Thế đấy tưởng là thế Leona nặng rồi. Đến 3 bạt á. Đủ combo vào né được vị trí của Kuma Yushi, what the fuck. Cái combo đấy né đấy thật sự chỉ có thể là may mắn đấy. Nó không phản xạ được rồi. Muốn phản xạ thì bạn phải nhìn được là con Lodian ăn R lúc nào á. Connects and G2 are able to walk away. Great target selection from T1. They see the Broken Blade is about to go mini Gnar, immediately engage onto him. And Gumayushi, the perfect timing on the flash. Caps doesn't get the shockwave onto him, and T1 are able to win out on the fight. Just massive from Team 1, as you say, that flash timing from Gumayushi. Này cái đấy thì muốn nói chung là kiểu chả thằng nào dám tự tin là tao dùng phản xạ có thể lấy được cái combo đấy luôn á. Towards the Baron to try and take that away, while T1 were getting themselves to 2 dragons in this game. Timing really has been the biggest advantage for T1. I feel like not only the defensive kind of timing there with the flash, but also they never hesitate on their engages. When you watch this T1 roster, when they're at their best, it is always these very ôi Baron Kaisa hai đồ không lên canh top hợp lý. Nhưng hiện tại thì khó quá, chả biết vận hành kiểu gì với cái đội như thế này. Nói chung Cap với cả Nocturne nó đang rất là ok. Biết dừng 5 với phương á. Cũng chả biết phải 5 đúng đấy. Dừng không 5 lắm, dừng má Wonder đi bố. And this is the T1 that a lot of fans wanted to see coming into Worlds, right? A team that can be proactive in the early stages, play through a strong main jungle, have that pressure down towards sides, and then start to cross. Cái này thì Faker có lẽ là nghèo hay sao mà lên đồ kiểu này. Quyền trợ báo tố à? Nói chung là cái chỉ số xuyên kháng phép của con Ari nó cứ fake kiểu gì. That's the exact execution that you want. Faker now as well finishes Storm Surge 6. Đúng có lẽ là vừa thật gì lên thôi. There's plenty of potential damage behind these quick reactions from T1. Now they're going to split into their 4-1 split push first. Zeus down there on the bottom side. G2 have the possibilities of trying to put, pressure on the split push, but because T1 have the extra leverage now, it's just hard for them to even gain control of the mid wave first, and so then you can't really afford to send anything down at Zeus because they will jump on that Baron. This is T1, you know they will go for it. That's what I was going to say. It's not a very quick Baron take from T1, right? So I think it's more, as you can see, like losing side lane turrets for investing on that bottom side. And again, T1 playing off wave states excellently, pushing mid, catching out G2, and now G2 trying to move in mid, but they could get collapsed on from behind. There's a pincer movement brewing here. Teleport. See the TP behind that. Faker counter TP being used by Broken Blade. Curtain call coming in as the stopwatch is used. Dion onto the backline, jumps Gumayushi, a good shockwave as well. Tỷ trí của Mausi chơi một mình với con Nocturne ở đây, Mausi chạy được hay không chạy được cái gì sao không biết. Nhưng mà bên này G2 Hansama ăn được mạng đào từ vị trí của rất cũng như là Wonder. Teamfight có thể thua nhưng mà thật sự là Teamfight thắng luôn rồi.
Đánh cái gì mà để Mouse chơi mình với con lên vậy. Hỏng rồi. Từ hai Hansama ăn được 2 mạng, thậm chí là 2 mạng sát down luôn á. Có cái 800 vàng từ vị trí của Wonder. Này ra Aram tele rất là đẹp. La vào hơi sớm nhưng mà không có vấn đề gì cả, ép được cái tốc biến. Rớt thì như hơi trồn rồi, la vào sớm dữ này đấy. Cứ la vào trước và mình là người la vào cái đam. Kumausi thì chả biết chơi game kiểu gì đâu. Nó tấn ulti cái là K98 hết tác dụng rồi. Các bạn là không có tốc biến nữa, với cả không có thằng nào đứng cạnh. Went on to carry. Oh no, yeah, I think he went on to carry instead, not being able to get that final proc, but still they're able to win out on the fight. Faker barely escaping. Wow. Looking at each other's screens as well during the paranoia to get that little bit of extra vision. Nhìn dữ vậy. Nhưng mà tiếp tục là combo hồi trước cuối nhanh dữ vậy. Faker nằm xuống, tiếp tục là thành do Kuma Yushi, Hansama. Nhưng mà Hansama cũng sẽ phải trả giá bên phía G2 cần chạy. Giữ thế ở đây. Mà vẫn muốn ép cho mình cái tele từ vị trí của Rớt Keria ở đây, giao hiệu nó bị bỏ rồi. Ivan khó rồi. Combo Odin Norton quá khó chịu khi những cái tình huống Aram. Nhưng người hai này đánh combo này kia á, kiểu họ có những pha nên đánh lẻ, có những pha nên đánh kiểu combo á, kiểu họ control được cái việc đấy ấy. Kiểu họ thấy Odin Norton là kiểu mọi người bị gặp vấn đề đó là luôn đánh cùng nhau à, ý là đâu phải pha nào cũng phải đánh cùng nhau đâu. Tại vì con Oriana nó không bao giờ có cái thế đứng đó là đứng sau con Norton cả, hoặc là đứng cạnh con Norton ấy. Oriana là con phải đứng đầu tiên. Đó, cái cơ vào rồi cũng là mạng sát down luôn đó, 500 vàng. It is still the 4 people here, as you can see BB and Nautilus and Mickey trying to come down from the top side, so they're able to burst out Hansama, and it's about now trying to buy time for the top laner. Cái xa 3 mạng luôn. Tiến hóa cho mình cái W. Iwan vẫn chưa có những cái mảnh kháng phép cần thiết. Faker thì đang hướng tới cho mình có lẽ là đồng hồ cát hoặc là dây chuyền chữ thập. Mà hiện tại thì bên phía T1 bắt đầu gặp khó khăn rồi nha. Bản là ai là người gánh, Under đang là người có khả năng 3 đồ với con Vi. Kumausi chỉ có mình 2 đồ mà thôi. Với việc là Kumausi không quá xanh và phải gặp cho mình là combo Odin Norton, chỉ có Norton nó bay vào solo kill luôn á. Xong rồi cái xa rồi, nói chung là teamfight là Kumausi cần siết chắc rồi, không thể nào sống được. Faker thì cũng rất là khó sống sót vì không có đồ phòng thủ ở thời điểm hiện tại. Cùng mắt tím ra lao thẳng vào bật tốt từ vị trí của Norton. PC là tốt rất gặp khó khăn, quá khó để có thể chơi game được với T1. Nhưng mà không, Hansama bị CC lại. Đỡ tốt, Wonder vẫn đang quẩy, Wonder nằm xuống, nó nhìn nó khó rồi. Nó có collect xử lý nhìn giỏi, nhưng mà vẫn thành công W trúng rồi. Khó. Đây là đồ hơi trồn, đáng lẽ phải lên cái móng vuốt cũng như là nói chung là phải lên kháng phép một xíu á. Đội hình này rất là cần kháng phép từ trí của Rớt để có thể chơi game á. Rớt pha vào rồi đúng. Nói chung là không có kháng phép nên khó đánh lắm. Thật ra thì cái con Jin gặp Odin Norton khó đánh lắm. Tức là kiểu đánh theo đồng đội thì ok á. Đồng đội nó không đánh được thì khó. Trong này tổng nghĩ đó là cái khả năng gánh team từ vị trí của T1 nó gặp vấn đề ấy. Trên thì Under với đối đồ có lẽ cần móng vuốt nhiều hơn. Rớt thì đội hình này bắt buộc phải có kháng phép để mới đánh nhau ra được. Nhưng đồ kháng phép hơi muộn tại vì mất tiền lên đồng hồ á, một đồ hơi đắt. Xong rồi bật đồng hồ bị CC lại từ cái khoảng sợ mất CC, muốn nhảy về bị xoáy lại với cái shockwave. Rớt chết, Under lao vào để có thể dồn tài nguyên vị trí của nói chung là Under lao vào tốt đấy. Còn Hansama mất rất là nhiều máu nên Hansama không chơi game được. Mà có. Yeah, T1 could not pressure Caps there. Caps actually just taking over on the Ori. Really good kite back from G2. And then
pushing forward on the transformation of the Gnar as well. Now with the Baron buff, they can get so many rewards. Tier 2 tower doesn't stand a chance. That's another 800 gold for the team, immediately picked up. Void Mites from their 6 Void Grubs spotting out. Đừng bay, đừng trôn, đang tham binh đẩy trụ 3. His GA not back off cooldown yet, about half the way forward. Inhibitor tower and inhibitor for G2 in the top lane. They take a gold lead for the first time in what feels like the series, at least in the last 30 minutes or so. They'll all reset. Broken Blade was adding pressure in the mid lane. Drake still 4 minutes away. Đó, G2 đấy have a này minute cái and a half đoạn of this Red Bull Baron giai đoạn giữa power game mà thua, to nó thua đấy được really như này luôn try đó. to put the Đấy. screws into T1. So, earlier when you did Cái với T1 nó cũng gặp vào vấn đề giống BLG, đó là pick đội hình nó không quá tham á, toàn những cái tướng nó thiên hướng đa dụng nhiều hơn, đó là khả năng cánh team. Không có người khả năng cánh team thường thụ. Nên là kiểu cái game đấu nó sẽ vận hành rất là khó. Ở cái hiện tại thì cảm thấy bên phía T1 gần như là khó để có thể chơi game này. Kháng phép bắt đầu lên từ vị trí của Under. Nhưng mà hiện tại đồng đội lên kháng phép của gì đây? Are looking to close the loop here on T1. You know, they already have topside taken care of with the inhibitor. Now with the Baron buff, it's very easy to 4-1 split push. But will T1 be able to pull something magical out? But they're trying to. Zeus is in this top side trying to shove in. They sent Ari to try and help him out, so looking to go for that cross map. Just G2 though, dropping, only playing off of 2 waves. Now the reset comes through for Broken Blade. He has no TP, so T1 maybe looking for the TP ward that's right in behind them. At the moment, you can just see it on the Tại thì với cái đội hình này nó khó để có thể ra sông. Nhìn đồ nó đẩy con trụ ra nó đếp. G2 will just take a tier 2 in the bot lane. 4,000 gold lead for them as well. 3 items on Hans Summer alongside that Seeker's Arm Guard. 3 on Caps, but the king has got his crown. Death cap completed for Faker. It may be heavy, but Faker has stepped up at MSI in that 5-game Nói là hiện tại thì cái thế là mai thắng rồi. Will it be Faker again to deny G2 a chance of making quarterfinals today? Cái team fight thua phát thua luôn, khó. I will say though, this G2 comp with the small changes that they made, they're so much more durable. And you see not only the Steric stage that was on Yike here on this Nocturne. Đấy. Wait, Mickey flashed into a wall and hooked? Never seen that before, eh? No. I think he was looking for the flash. I never saw what he did actually. It's just crazy. Back to Yike though, he's also got a Guardian Angel. So, you know, Yike is going to be able to go deep, and Caps has been able to stay so safe with his Zonias in the back line, just constantly providing so much threat. So we'll see here. You even have another stasis built by Hansama. It's just so durable for G2. They're just bullying them. Solar Flare, Hansama dodges, only gets slowed. Broken Blade goes in with an arm only onto Ona. Zeus is TP'd in behind, and he dives onto Hansama immediately. And Hansama has a stopwatch, but he doesn't have much life left afterwards. He manages to get away with the kill of Instinct, and Mickey and Caps are only down. Ona face past the wall this time. Broken Blade left it to his own devices, and T1 Không coi không lỏ này. from Zeus with a counter strike. Mickey tried to dredge line his way out of this one, but Faker's on the chase, as is Carrier. And Mickey, those hooks are sending you to Davy Jones's locker. Baker will take it. Nhưng rồi này đơn giản đội đối phương nó xong là xong rồi mà. Đánh nhau ở khu vực gần trụ đối phương. Đối phương còn không giết luôn để make sure rằng là con rồng ngàn tuổi này ta tự sát lính hợp lý. But T1 again, these great teleport flanks for Zeus. And even though that looks funny to follow him around, and Mickey knows he's a dead man, it actually is strategically sound to delay the knockdown. Rồi nếu mà làm tuyệt vời hơn thì Kumasi không nên để lính á. Để lính nó đánh nhau xong rồi Mickey nó sẽ gặp vấn đề trong việc tự sát hơn. Knowing that he is a dead man walking, chasing him around, but it's all about the teleport. And look at this setup as well, right before the tower goes down. Yeah, he's Broken Blade goes on towards Owner, but it's Faker as he starts to show buy space as the Zeus TP comes in, and it's Hansam who's basically dead to rights as this play starts off. The teleport flank gets right behind him. They're back. Chung này mấy vòng G2 đánh mấy pha team 2 thì đúng trồn luôn đấy. Cái thế đẩy trụ 3 là cái thế cực kỳ khó đó, bạn phải dùng rất là nhiều tài nguyên, kiểu chuẩn bị kỹ càng. Cáp thì tanh 3 hit trụ xong rồi Na nhảy lên, thảo hiểu đang làm cái gì đấy. Rồng 3 đây rồi, Nautilus không chuyện ở đây được, bên phía G2 có lẽ bỏ con rồng này và đánh Baron sẽ là một quyết định hợp lý nhất, nhưng mà bung R ra để có thể cướp rồng, không cướp rồng thành công.
Đấy. Đấy, rất không có tốc biến. Tôi nói. Hai mảnh kháng phép. Có giúp rất sống sót được hay không? Hai sống. Baron thôi. Nhưng mà tiếc hết là đẩy cái mình cái trụ giữa. G2 knocking on the doors of the Nexus now as T1 trying to defend. Shockwave is still up and available for caps. You have to be so careful as T1 as you try to defend this. How much do G2 want to try and take super minions on the top side as well? It's so big. 3 inhibitors here. You're gonna get. Well, can they get 3? Top just respawned as they were taking the second one, so it looks like it's only going to be 2. T1 able to hold on, not have those double supers pushing in every lane. But Baron is still there, and if it's all inhibitors exposed, that could be the death knell for T1. G2 starting to move over. Isaiah's 20-second death timer, no teleport. It's so risky though, because you have no wards left for Mickey. He puts this one control ward down. All owner needs to do is get into this pit, and he might be able to snipe this Tần away. cấu tử thần đấy tầm gì Wonder có lẽ sẽ ác kìa. Cảm thấy nếu mà có Baron là endgame nữa, đội hình quá nhiều pốc từ cây xa không có bộ Baron nữa. 3 cái nhà lính sao chịu được. Đây, Baron này giống lật kèo đấy. Linh hồn rồng có Baron. Barely getting in over the wall, gets the smite, and G2 now, with that dead timer though, they want to try and end it. Zeus had pushed in mid with Gumayushi and Keria, so G2 trying to fight back against the Baron buff. They should be able to get another inhibitor for themselves, but T1, with that Baron buff, should be able to defend. The tankiness the minions get from the Baron buff, they'll be spawning in a few seconds time for T1. There they are. They'll help them defend. Faker goes in. Death charge. Shockwave. There's 2 knocked up. Zeus is already on the back. Về phía G2 lại trôn rồi. Zeus is doing so much work. Caps down. Unsummer running for his life. Faker charms up Broken Blade. Zeus is just ripping through G2. Đâu làm gì đây? Đẩy 3 nhà lính xong rồi trôn rồi đối phương free farm luôn. Hết mục tiêu rồi. Nhưng 7-3 nhà lính thì bạn sẽ không có lính để farm nữa. Nhưng mà cái thế trận mục tiêu lớn ngoài bản đồ như ở Baron và rồng của bạn sẽ lợi thế hơn đối phương. Mà hết mục tiêu rồi. Hôm nay đúng là timing farm free luôn. 4v5, they pull it off, they chase G2 out again. Man, the tankiness on this Jax is insane. Có thôi, mình hai rồi. Hiện tại thì đang khoảng cách chênh lệch 1.000 tiền, nhưng mà cảm thấy 3 phút nữa thôi, khoảng cách này sẽ là 3.000 thậm chí là 4.000 tiền. Cái việc là bắt 3 nhà lính nhưng mà hết mục tiêu rồi. Nhưng Baron tai hại quá. Baron này đang ép phải đánh kỹ hơn. Kiểu ai lao lên chạy thì hại. Kiểu cai xa hoặc là Gna để có thể lao lên để có thể ngăn chặn con Vi lao vào những cái mục tiêu như thế. Kiểu vào cái thế đẩy 3 nhà lính nhưng mà không ăn được mục tiêu, thế sao mà thắng? Trong 3 nhà lính bạn không phải ăn mục tiêu á. Bạn đánh đẩy 3 nhà lính xong rồi bạn mất Baron thì chắc chắn là thua rồi. Kiểu nó chắc chắn luôn á. Yeah, the layering of the Leona ultimate into Zeus Jax jumping onto the backline there was so big, got them so much space, and then the chase down there as well, getting the extra couple ones. You can see how close they are to extending this series. But Free bắt đầu 2.000 tiền rất là rồi. Các bạn hiện tại là hết mục tiêu bản đồ rồi. Xong rồi đối phương còn có bộ Baron, bạn rất là khó để có thể nhưng bác phải lao vào nhà đối phương để có thể farm cũng như là đẩy lính rồi. Hết mục tiêu ngoài bản đồ rồi. Nhưng mà lao vào mục tiêu thì có thật sự vào nhà đối phương đánh nhau có thật sự thắng được không? Giờ thì tại là quá trâu 5 đồ rồi, cần cho mình cái gì thì cần càng sớm có thể. Cả cái móng vuốt gì đó. Khó quá. 3.000 tiền chênh lệch rồi, nãy về 1.000 xong. Tầm 2-3 với lính là tiền nó ao quá. And T1 constantly, you're seeing that how much burst damage they can apply. Faker here, swing and a miss though. That might be a nice opening. G2 again, double. 2k rưỡi tiền. Super minions coming in, so much inevitable pressure. Look at top lane as well. Faker is the charm. Bây giờ R chị ấy, R để né cái đắp cái sáng. Làm một pha giả vừa R để R hồi nhanh. R của con Rari tầm này hồi rất là nhanh đó, tầm 40 giây. Và Adam vị trí của G2 đánh như thế nào đây? Tôi này rất là cần cấu máu để cho những con lính làm việc mà không có bồ Baron. Nói chung cứ đứng đây ép để đối phương farm không dễ dàng, xong rồi đợi rồng thì sẽ là chắc chắn nhất với mặt đội hình như thế này. Cần đợi rồng 1 phút nữa. Mà T lên tới vị trí của Faker để có thể đánh. Khó cho G2 rồi.
Khó rồi G2. Không sao, G2 vẫn chạy được cho pha vừa rồi. 49 giây nữa Rồng ngàn tuổi sẽ ra. Không có một cái quên lính nào đẹp tại vị trí của Tuan. Cái G2 đánh tốt đó. Phải đánh tốt đó, kiểu ra ép nhưng mà kiểu nói chung là ảnh hưởng tới đối phương một xíu thôi chứ đừng có chết ở đấy ấy. Đừng có đánh nhau đến cái đoạn mà mình sẽ chết. Giữ thế đẹp, xong rồi ra Rồng là sẽ đẹp. Đời này đánh nhau xong rất là mạnh. Nhưng mà đối phương bắt đầu có những con model phòng thủ rồi. Cung Ao Chi liệu hoàn thành cho mình cái giáp thần được hay không? 20 giây nữa Rồng đã ra. Có cho bên phía Tuan rồi xử lý như thế nào đây? Back về để có thể mua được giáp bên thần. Điểm hiện tại thì Jack có cho mình là tele quay lính cánh trên đang là quay lính quá áp lực cho vị trí của Tuan, có lẽ phải lên trên vị trí của rớt. Sẽ là 4 đánh 5 ở khu vực Rồng trước. Đấm vào bị kéo tốt tại vị trí của Mickey rồi mà chịu under tốc biến được. Người có 2 cần cầu máu ở đây. 4m5. Đấm vào tele đẹp tới vị trí mà. Xong này. Nghe em G2 rồi. Mid end game thôi, quay mid là quay end game mà. Người nào được phải gọi là deny quay lính này. Pha này bên phía G2 chủ động hơn đó. Họ có mình quay lính đẹp ở khu vực cánh trên. Họ kiểu phải là cái thế giả vờ đánh nhau xong rồi tê lên cánh trên thì sẽ là thế hợp nhất á. Nhưng Tuan và cái thế vừa rồi đúng khó luôn đó. Cái thế nó không có quay lính, không có tầm nhìn. Nhưng mà họ chọn đúng rồi. Chỉ có một đường để đi. Đối phương tắt đèn phát là tele luôn, rất là quan trọng ấy. Mà nếu mà G2 chạy được xong rồi tele lên cái trên thì có lẽ sẽ là khó cho Tuan, tại vì Tuan nó cũng phải ăn rồng, nó khó lắm. Was crazy. The face check there. Then owner flashes away and they use the blast cone to jump onto Caps' head. Even with these defensive items we keep pointing out for G2. Tiếp tục là Tham mình ăn được Baron. 3 các Baron ở game này tại vị trí Tuan này. Mèo G2. Tồn. Đó, G2 ăn được Baron đầu. Nhưng hiện tại là có rồng ngàn tuổi, có Baron. Nhà lính hồi lại hết rồi. Xử lý một quay lính khó nào đó xong rồi 5 mid là sẽ thắng rồi. Phẩm nó quá nhiều vấn đề ở G2 rồi, đó là rất là muốn 10 điểm. Tại sao lại không, nói chung là kiểu cái đội này ở cái tham minh này không nên ôm vào cái bụi này á, cái bụi rất là quan trọng. Nên ôm bụi mid là đủ rồi, ôm bụi mid để chém cho mình quay mid để được có lẽ sẽ là, nói chung là Tuan không đánh được đánh được luôn á. Tuan vẫn phải lao ra đánh rồng. Vào thế bị mở khó, xong rồi rất là khó được thịt tele. Xong rồi tắt đèn giả vờ để đối phương tele. A minute left on this Elder Dragon as well means that 2 more waves that you have to try and hold off. But I don't even know if you get that. Team 1 can just start to look at Nexus turrets off this wave. Rồi. 50 giây nữa rồng ngàn tuổi, quay lính này chỉ đơn giản là bung chiêu vào là chắc chắn sẽ thắng từ vị trí của Tuan rồi. Nào thẳng vào luôn vị trí của Under, bên này combo vào combo trượt rồi tại vì người cầm cầu chết rồi. 2-0. History doesn't repeat itself, but it damn well rhymes. It's another Friday. It's another T1 win. Monumental stuff from T1. The incredible performance from Zeus in game 1, showcasing how good their team fighting is, into some of the most clutch after clutch after clutch plays to bring the 2-0 win against G2. T1 are such a hard team to finish off in any game. That they are. T1 advancing to the quarterfinals. We're going to hand it over to the analyst desk before we get into the second series of the day. This is exactly why we were so excited to see this matchup. Not because G2 lost, mind you, but because of how these games can play out. And how, if you put T1 with their backs against the wall, they will find solution after solution to knock you down. And you have to be pixel perfect. It is what we've seen from T1 versus G2 all year. And I'm not excited about it. I'm actually really sad about it. But I'm happy for the side of T1 and the side of Faker. He now has 100
Worlds wins with this one, and we gotta say he was instrumental once again with the flanks in this one. Yeah, the Ari pick has been great for him. He's looked great at this Worlds, again, coming from domestic performance to here. He's looked way more comfortable. The thing that stuns me is not that, obviously, I know that T1 are very capable of running high execution compositions, but again, I cannot stress enough the glow up from qualifying to regionals to fighting back in these team fights. Owner on the my God. insane. Crazy. He was crazy. This man, other people spend their lives trying to get a trophy, but he lifts them like Skittles. As we head over to the Verizon post-game interview. Tuy An tiến vào vòng tứ kết 3-1 rồi. I just tossed an interview, but I'll do it again. It's Zeus for the 3-1 Verizon post-game nó sẽ, tức là ở vòng tứ kết nó sẽ được ưu tiên ngang với Not ready yet? 3-0. We'll see. Okay, I think we're gonna reset. It happened to me before. We gotta sync it. We gotta sync it with everyone around the world. Hence, it needs to be pixel perfect. Everybody needs to hear what that man in top lane has to say, and it's fair. We saw the Gragas. True. The Jack started a bit rougher, but rounded out incredibly well. That T1 topside is, It's so terrifying. as an EU pundit, infuriating. We are going to the interview now. So Zeus in the Verizon post-game interview, standing by with Laura for real this time. And welcome back to the stage for this interview with Zeus after a commanding performance from T1 against G2 Esports. I have Jason, of course, to help me with the translator. Songri 축하드립니다. Thank you so much for joining me after this series. 2-0. I feel like everyone was hyped about this matchup. People even talk about a rivalry between G2 and T1. Would you say that it's a rivalry, and what was the excitement for you guys playing against them? 오늘 많은 분들이 정말 기대한 경기였는데 2대0 깔끔하게 승리하셨습니다. 또 이제 많은 팬분들이 T1, G2, G2, T1의 라이벌리에도 관심 많이 갖고 계신데 제우스 선수도 양 팀 간의 라이벌리가 존재한다고 생각하시는지, 그리고 오늘 경기 많이 기대하고 오셨나요? 네, 일단 G2가 19년도에 T1을 떨어뜨리기도 했고, 그래서 저도 항상 복수한다는 마음가짐으로 임하는 거. Sen lết hộ à? Sen hệ kiểu what the fuck? 좀더 뭔가 말하지 못할 그런 마력 같은 게 있는 것 같아서 까다로운 것 같습니다. Well, G2 knocked T1 out in 2019, so I was coming here looking for a revenge here. And G2, every time there's something with them that I cannot really put in words, but something makes it really difficult to play against. It is always a special matchup for you guys and for the fans. Zeus, how would you rate your performance today? 오늘 본인의 경기력은 어떻게 평가하고 싶으신가요? 사실 요새 탑라이너가 경기력을 보여줄 만한 게 교전이랑 한타 정도가 좀 많은 것 같은데, 좀 교전이나 한타에서 아쉬운 부분이 많았던 것 같고, 그리고 뭐랄까 두 판 다 초중반에 좀 더 이득 볼 수 있었을 것 같은데 잘 안 돼서 그걸 좀 팀적으로 다시 돌려봐야 될 것 같습니다. These days, all top laners can kind of display and showcase as skirmish and team fights, but today I feel like in both games, my team fights and skirmishes were not ideal. I think I left a lot to be desired, so I think I have to work on it. And also in both games as well, I think we could have pushed a little further in the early games, so I think as a team we have to rewatch the VODs and talk about it. I see. It is interesting given the fact that people talk about T1 at Worlds, regardless of the fact that playoffs were not the greatest for you guys. You always show up at Worlds. You always defy the expectations. Do you feel like Worlds is special for you? And how do you explain the fact that you always can bounce back? 그리고 많은 분들이 T1에 대해서 이야기할 때 사실은 뭐 정규 시즌이나 플레이오프에서 최고의 기량을 보여주지 못했더라도 월즈만 오면 정말 다시 한번 회복해서 정말 표현할 수 없는 그런 슈퍼 파워를 보여주면서 놀라운 경기력을 보여주시는데, 월즈에서 T1은 언제나 이런 특별한 힘을 갖는다고 생각하시는지, 그리고 언제나 이렇게 바운스백 할 수 있는 원동력은 무엇이라고 생각하시나요? 일단 정규나 시즌에서 좀 안 좋은 모습을 보였던 거는 여러 이유가 있고, 그냥 좀 안 좋은 것들도 많이 겹쳤다고 생각해서 아무래도 선수들도 좀 그럴 때는 잘 넘겨서 그냥 롤드컵 때는 진짜 전력을 다할 수 있는 환경도 갖춰져 있고, 다들 선수들도 엄청 치열하게 얘기하면서 잘 하기 때문에 더 그런 것 같아요.
Yeah, sometimes we have some like bad things happening throughout the regular season. Same thing happened this season as well. I think it was a collaboration of everything really bad for us, but we all know that we can just move on and also focus on Worlds entirely. So we were able to give our all here, and we always have a lot of communication about it. And focusing on Worlds and the next step, we will see you guys in the next stage. Last year was about being the last seed of the LCK, fighting in Korea to finally get the victory. What is this Worlds about for you personally? 이제 8강에 진출하셨고 작년 서사는 이제 T1이 유일하게 남은 LCK 이제 팀으로서 4강부터 달려나가는 그런 이야기가 있었잖아요. 올해는 T1 어떤 서사를 또 그리고 있을까요? 일단 서사는 사실 그냥 열심히 살다 보면은 팬분들이나 아니면 환경이 잘 만들어 주시는 것 같고요. 중요한 거는 이제 사실 강한 팀이 워낙 많다 보니까 사실 누굴 만나도 다들 너무 경계가 많이 되는 것 같고, 개인적으로도 질 뻔한 경기도 꽤 있었다고 상황을 좀 있었다고 생각해서 좀 잘 보완해야 될 것 같습니다. I mean, storylines, narratives are not something that we write, you Of know? course. It's going to be completed once we just do our best, and it's going to be completed by the fans and, you know, by the environment. So we're just going to keep on focusing our own performance. And I think there were a lot of moments where we almost lost the games as well throughout the run so far. So I think we still have to do our best. Let's write a new page in history then. 인터뷰 감사합니다. Thank you so much, 감사합니다. Zeus. Thank you so much, Jason, for the translation as well. And T1's advance to the next round. Let's go, Liquid! Fnatic, let's go! Lift the trophy! Let's go, Genji. This is yours. 하나생명 화이팅! 우승해주세요! Jayon TS, let's win it all! Let's go, G2. This is yours. T1 fighting, let's do it again. Let's go, Tom Esports! Let's get it! Let's go, Fnatic! Let's win it all! Vui rồi. Red Bull gives you wings. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good, good. I just feel so good. I just feel so good. Hit the ground, I'm on code. Run on air when I flow. You would swear that I flowed. Hottest hand in my zone. I'm going hard for my city, yeah. I put that thing on my back. Get it and gun it. I'm back on 100. I'm ready. I'm coming in for the attack. I'm on beast mode. God level, cheat code. New age, hero. Good verse, evil. I'm on the move. I'm on the move. I'm putting in work. I go berserk, got something to prove. Cause I got power. I got the energy for all of my enemies. I'm on the way, saving the day. No one ahead of me. I'm on the right here, right now. This is the moment we running it. This is the moment we running it. We doing this for the love of it. Give me your right.
no distance I won't go. Cause the climb's all that I know, and I face it all on my own. So my name will be known, yeah, my name will be known. Right here, right now, this is the moment we running it. This is the moment we running it. We doing this for the love of it. Give me a now. It's all on the line. Watch me come alive. I want the world in my palms. I want it all. Welcome back, everyone. As EU fans, hopefully, I mean, they're probably just still crying, myself included, but I had to wipe my tears off because we have another series. That's how that one went, 2-0 in the end. That does mean that G2 gets another chance to live another day, but their fate will be decided by the draw tomorrow. Who doesn't get another chance if they fail here is BLG and PSG, because we are moving into an elimination best of 3 in the 1 and 2 side of the pools. And I think we got to start, Emily, with the fact that BLG is even in this 1 and 2 position is one of the biggest surprises of Worlds so far. It's really shocking, actually, because I know coming into this, I was like, okay, of all the teams coming in from the LPL, BLG is actually the one that I was the least worried about for 2 reasons. One, they were by far and away the strongest team. And then 2, the meta looked like it was going to be a great shift for them, right? Like, I'm like, okay, there's a lot of stuff that Knight can play, Wei can interact with his lanes a little bit more, maybe with some of these jungle picks, and they've looked not great in this meta. I have not really enjoyed their meta read, Draco. I haven't enjoyed it either. And we take a look at some of the big picks that they've been prioritizing. It's not that it's uncommon for the picks that they're choosing to be high prio. Things like the Jhin, the Poppy, the Ahri, but they're using them in ways that are highly questionable. I think Poppy's an incredible counter pick, but if you're blinding it, it's going to feel bad. Hay suy luôn. But as much as I would love for that to be the talking point, the biggest thing, the biggest variable is this jungle substitution, which I think screams to the world that BLG know they have a problem, and this to me feels like a last-ditch effort to turn things around. Yeah, and my hot take is actually that they play very similarly with both junglers. It's just that Xun is a little bit more risky and will potentially go for more carry picks. So I don't know if they're going to change their meta read or if they're just looking for some way to do better and sub Xun in. We'll see if it works. They got to do something, Emily. They're up versus PSG with their tournament lives on the line as well. And of course, this is a rematch. It went all the way to Game 5 at MSI, and PSG could not close it out. The question is, will they be able to do it here? That is the major question on our minds, Shocks, because we've already had one MSI rematch go the way that it went at MSI. Can BLG bounce back from a very disappointing start to Worlds 2024? And will we see PSG continue to make their way up the ranks and surprise a lot of teams with how well they can play? And I think it's actually fitting that they sub Xun back in now, because Xun was playing at the MSI series, of course, and was a big part in it. I mean, one of the games that PSG won was one of their lane swaps where they actually put Xun and Bin very far behind. That was the Bin Vayne game where they were able to dive in between towers. But the other one was where Maple was an Aurelian Soul and they had to actually scale back into the game. PSG, in that series, you know, people will remember they actually pushed BLG quite far in many of the games, and it was very close. So while on paper this should be very lopsided, what we just saw fairly recently at MSI was competitive.
But the thing was, it was PSG punishing a lot of the over-aggression from BLG, right? Especially when you look at the bot lane, like Elkanon trying to play heavily into that 2v2. Consistently, you're having Junja show up and punish him in that respect. Then when it got in towards the later portions, the portions of this turn that we've seen so far as well, like against T1 punishing that over-aggression from Billy. So it still feels like a lot of the weaknesses from BLG are on show, and PSG have a framework in which they can operate to try and punish that once more. Ê, Van Vic, BLG hình như được quyền chọn bên. Chọn cho mình là đội xanh. Because if they play anywhere like the level they did domestically, quick 2-0. They should be able to dominate a team like PSG, even if PSG play well. Ban cho mình là Rumble. Biết này trong meta hiện tại thôi. Gna của Bin đại ban đi nhận nói, hoặc nói qua về vấn đề đó là BLG không có Gna với BLG có Gna là hai BLG hoàn toàn khác nhau. Vi cũng bị ban đi khi Way là Xuyên là một người tính Vi cũng rất là được. Nhưng mà có lẽ là ban Vi ở đây để có thể ngắm tới nhiều vị tướng mạnh hơn. Có lẽ là đang ngắm tới đó là con Ari kết hợp với chất tướng rừng carry trong tay Xuyên. Hoặc là con cá sấu. Ari đã bị ban. Pick cũng rất là tuyệt vời. Vậy thì sẽ hướng tới cho mình là cá sấu Zyra hay là hướng tới cái gì đây? AC Aurora. Các bạn là cảm thấy PSG nó sẽ thả Aurora cho BLG, Zone và Aurora. Ban cho mình là Scanner. Vậy thì chắc chắn là PSG vào thì khó rồi. Chắc chắn là phải nhả cả hai con Aurora với Zone rồi. Thế là các bạn ban Ari ở đây, bạn chắc chắn là phải nhả một trong những vị tướng hot ra trong meta hiện tại. Có lẽ là bạn sẽ ban vào, tức là mình sẽ lời con AC nên là ban cho AC, ban Zik chẳng hạn, một con khá là căn từ AC, nên là mình sẽ lấy AC cộng với một con hot. Bên đối phương thì có một con, hợp lý không? Ban cho mình là Norton, giảm đi sức mạnh Aurora trong tay đối phương cũng hợp lý. Vậy thì Zone và Aurora không biết BLG lấy gì. Aurora trong tay BLG thì thật sự là cảm nói không thấy đáng sợ cho lắm. Bin không biết là có được chơi hay không. Aurora ở trường hợp này không có Vi, không có Norton, không có cho mình là Scanner. Thì dừng ở đây chỉ có thể là chất tướng như kiểu là Xin Giao và Gu Công mà thôi. Và phải pick sớm. Nếu mà không pick sớm thì chắc nó sẽ bị mất. Hoặc là những chất tướng rất là meta như kiểu là King Red trong tay Swin chẳng hạn. Rồi này, chắc chắn rồi. Rồi này, rất là khó để pick AC tại vẫn có Zik. Đó là hai pick cái gì đây? Phối với zone này thì có lẽ sẽ là chất tướng tanh. Maokai Seju. Hợp lý không? Maokai Seju ở slot thứ 2. Con zone này không biết có lên top được không? Zone này đi mid chỉ có cửa thắng Aurora, nhưng mà zone này đi top thì mai thắng á. BLG có cho mình AC ở trường hợp này, hoặc là pick chất tướng Gu Công sớm. Có lẽ sẽ là Gu Công. Rồi, rắc Gu Công. Cho mình là kèo rắc ở khu vực đường trên, tại vì nếu mà đối phương, tại vì đã ban Gna rồi, ban rất là nhiều từ cánh trên, còn có rắc sợ rồi. Có lẽ chỉ còn kèo khó nhất đó là kèo cá sấu mà thôi. Mà chất tướng cá sấu mà chất tướng đối phương 3 đấu sĩ. Ok, pick hợp lý rồi. Aurora kết hợp với hai con top carry cũng như là rừng carry trong tay hai người chơi, đó là Swin cũng như là Bin. Đừng có trốn nữa, đâu Gu Công. Chỉ có Gu Công với Xin Giao, không có con khác. Không thì bên phía PSG không biết là có mình là con zone top không? Zone top đi với con rắc của Bin thật sự là rất là ai dám đánh kèo này luôn á. Hiện tại ở cái trường hợp này thì nó sẽ là group everyone up, and then Wukong comes in and just swings that staff around and knocks everyone up. So a nice little combo for BLG, and I think this is definitely a shift away from what they came in. Có pick mid nhỉ? Pick con là pháp sư ở với pháp sư rồi. À không, đến là zone mid mà đấu. Pick top chứ. Kennen đối đầu với Jack của vị trí của Bin. Cảm thấy Bin có thể xử lý kèo này ổn. Nhưng mà nếu mà tuyệt vời hơn thì sẽ thiên hướng về đổi đường.
ability to control where a team fight is fought. Like Kennen can't get through the between worlds. You can't Phase 2 với những chất tướng rất là thuận tay tại vị trí của BLG. BLG chỉ đơn giản là bổ sung utility mà mình có mà thôi. Bên phía PSG thì với chất tướng toàn là khả năng hỗ trợ không nên là cần bổ sung chất tướng gánh team. Một điều mà họ rất là ít làm. Và hai đội này đều là hai đội đánh Jihin rất là nhiều. Ai cũng ưu tiên hơn cho mình là Jihin. Ban cho mình là AC trong tay BLG. Hợp lý, ban đi chất tướng carry bên phía đối phương chắc chắn là hợp lý rồi. Tại vì điều nói thì PSG cần bổ sung thêm chất tướng carry chứ không phải là chất tướng Jihin. Chất tướng Jihin trong tay PSG cảm thấy không quá đáng sợ. Nên họ đánh Jihin thì mình đánh cho mình là con Zik là được. Hoặc là Ezreal. Là Khan trong tay on bị ban đi. Còn Jihin đang được thế chấp ở đây. Có lẽ là nên ban Poppy. Ban Poppy và hướng tới cho mình đó là con Reo để đi đối đầu với Jihin. Một đội hình cực kỳ đẹp luôn. Ban Poppy là rõ rồi còn gì đó. Mặc dù Poppy không phải tướng nhưng mà trong trường hợp này nó là tướng. Kiểu an toàn đấy. Nhưng không, ban Kalista hợp lý. Ở nhà vẫn còn có Kalista nhìn mạnh đi. Để Jihin sẽ lấy đi. BLG thì đẹp nhất có lẽ sẽ là Mid Fortune nhưng mà không, họ lấy Reo. Thì mình đánh bò thôi, đâu có sợ đâu vấn đề gì đâu. BLG đánh bò Jihin là đánh quá đẹp luôn chứ. Rồi đối phương nó ban Kaisa trong cái kèo Jihin này rồi, chỉ có thể đánh cho mình là có Mid Fortune, cảm thấy. Nhưng mà BLG có Jihin thì đánh quá đẹp luôn á. Cảm thấy con Jihin này phải cấp chứ. Cấp cho mình là con Reo, chắc chắn là Jihin bò rồi. Jihin bò, Jihin Leona quá dễ đánh luôn á. Nhìn nó đúng free luôn á. Đánh Jihin thôi, top rừng mạnh vậy thì đánh Jihin là đúng. Mid Fortune cũng được, nói chung là mấy con AD nó thiên hướng rồi tới bên trong đồng đội. Nếu Jihin thì đẹp nhất rồi, toàn đánh Jihin không đánh Jihin là sao? Trồn. Rồi, Leona Jihin rồi. Ta thể Leona Mid Fortune cũng được nhưng mà cảm thấy cái Mid Fortune dạo gần đây nó không xuất hiện nhiều cho lắm. You do have it like big AoEs, but when you have this much engage, it feels like Renata can do quite a lot of work at just disengaging the enemy team, right? Yeah, I agree. I think the only Zik là phải sát tướng ok nếu mà đổi đường. Đổi đường có cho mình tele để có thể đầu game tele rất là thuận lợi nhưng mà vẫn là Mid Fortune mà thôi. Đấy, thì bên PSG nó sẽ nhiều bài hơn, đối đầu với Mid Fortune nó không phải là con Jihin. Zik thì đối đầu với Mid Fortune. Zik là một chất tướng không quá đẹp, cần một chất tướng carry cực mạnh ở đây. Ezreal khá là counter luôn á, chất tướng đối phương lao vào Aurora rất là counter Aurora. Có lẽ sẽ là pick Zik rồi. Ezreal. Pick Ezreal đây luôn. Ezreal đi đường với Mid Fortune hơi khó. Ezreal đi đường với Mid Fortune khó lắm. Nhưng mà chất tướng nó sẽ đẹp hơn. Kiểu cái meta hiện tại cảm thấy phối đội hình nó nên là phối đội hình đẹp hơn là đi đường á. Cái kèo này, cái bump pick như thế này thì cảm thấy BLG có thể đi đường được. Ăn cho mình cô dưới, Bin tự xử lý ở cánh trên đều là được. Cái kèo rắc đi với Kennen là đánh được các mọi người. Nhưng mà cần đổi đường ở giai đoạn giữa game. Từ level 4, level 5 đổi đi chứ không cần đầu game đổi. Đó sẽ là lối đánh bên phía BLG. PSG thì có lẽ chỉ có thể đi đường mà thôi. Đâu cảm thấy đội hình bên phía PSG nó kiểu cái con Kennen này chả biết thôi, cảm thấy mid rừng đánh không bao giờ lại luôn á. Cái con Sejuni với này đánh với hai con kia đánh thắng kiểu gì? Thật sự bạn mà đánh Zone Sejuni thắng được hai con Aurora với Wukong là bạn phải đánh kiểu cũng chả biết là mid rừng ai có thể thắng được cái kèo này luôn đấy. Kind of a bullet hell experience for both the carries in this game. For BLG, currently sitting at 1 and 2, performing well below expectations so far at Worlds 2024. Trong thì PSG vào cái thế Big Ezreal. Thế mà thậm chí PSG nên tham hơn một xíu với những chất tướng kiểu ban Rakan, ban Reo để có thể hướng tới chất tướng như kiểu là Zinix, chất tướng AD carry thuần này nọ. Không biết là tốt hay không. Nhưng còn đấy thì gặp nhưng là Ezreal kiểu pick cái này thì nên pick sớm ấy. Ban Reo chẳng hạn, ban Reo bị Ezreal xong rồi đối phương đánh Jihin mình đánh bạt. Chỉ ra đội hình quá đẹp. Chả biết nữa, chả biết. Nói chung hiện tại thì cảm thấy ban pick phía BLG chắc là sẽ tốt hơn rồi. Họ xử lý vòng dùng một đầu game rất là dễ.
Đơn giản là top tự chơi đánh xuống cánh dưới ở kèo Fortune SU này. Ăn con cua dưới về sau đổi đường lại để cứu lấy cái kèo đấu rắc với Kennen. Cái kèo đấu này đầu game không cần cứu, về sau cần cứu rồi. Hợp lý, cầm cho mình máy quét. Kèo này là con Kennen cần cắm mắt và cần chiếm vị trí. Nên là những việc BLG làm đó là lên để cướp đi vị trí của con Kennen, không cho Kennen vào bụi, cũng như đó là quét đi những cái mắt mà đối phương có thể cắm ra, rất là hợp lý. Này, hiểu rõ độ hiểu kèo ở đây. Công của Xuyên thì đang hướng ăn được cánh dưới trước. Nhưng mà ăn được cánh trên này. Ăn cánh dưới trước trong kèo đó này. Really? Cả bot là kèo cực kỳ PK luôn á. Kiểu cảm thấy ai bot đầy thì cảm thấy sâu ấy, nó thuộc về cái đó. Những Fortune mà không đánh thêm mấy Fortune. Bush control in the top side. Often we do see a ward placed when you do this. I think Knight may have placed his ward in that bush. Actually, he's gone over towards the Razor Beak. So what you often want to do is, if you're playing melee into ranged, is you want to try and get a ward into one of the bushes to make it harder for the range to drop minion aggro in that top lane. And it looks like Azure should be able to continually harass there. Đóng Q3 luôn. Q3 mặc dù trúng nhưng mà không kích hoạt được cái Better tốc vào tướng. Bị đối phương Q, nếu mà bị đối phương Q đánh tay là lỗ nặng luôn đấy. Chỉ dùng cái Q mà thôi. Trong Q3 rất là khó trúng, nhưng mà kiểu mình Q3 chắc là lỗ. Kiểu chắc chắn là mình sẽ bị dùng cái Q của họ. Còn Q của mình chắc là trúng. Slowly starting to come through, and imagine in mid lane as well. I think you're going to be fine as Shun to move up towards this top side and contest for. Này là có W để có thể Q3 được. Nhưng đầu game con Aura không đẻ quá nhiều á. Đến tới layer 3 nói chung cái này xử lý với lính rất là ổn. Layer 3 ra cho mình là 2 Q, lúc đấy vào cái kèo này nên hạn chế sử dụng E ấy. E của con Aura rất là tốn mana, đó là 80 mana một lần sử dụng. Q thì chỉ có 60 mà thôi. Mà được đam từ cái Q thì level 2 nó sẽ to hơn rất là nhiều. Of course, with both of those junglers sharing scrims with the team and playing this whole time, very could be evened up by Shun. Wukong, notoriously looking for the level 6 though, so you would generally, just on paper, give the early ganks a bit more potency. Đây, trượt cái W từ vị trí của Azure. BLG bắt đầu gặp khó khăn rồi. Kèo tối này chả sao lại phải lên cánh trên. Chuyên lên cánh trên nhưng mà Bim bị đẩy. Mid cũng bị đẩy, nên đến BLG ta làm cái gì đấy? Lỏ đấy. Những cái thằng cần đẩy thì nó không đẩy được. Nhưng cái kèo rắc mình rất là khó để có thể control với lính á. Sao không lại phải lên cánh trên đấy? Ngon sao? Cái việc là top bị đẩy, Xuyên rất là nhiều kinh nghiệm chạy ra mid để mà ăn được con cua dưới. Cái việc là có mắt đầu game biết được vòng rừng từ vị trí của Chincha mà do cái nai cắm. Nhưng mà cái này đánh cái kiểu này rất là khó thắng Zone á, kiểu để con Zone đẩy á. Nhưng cái kèo này mình phải giữ mắt á, nhưng mà đầu game cầm mắt ra để giúp cho mình rồng mình nó biết được vòng rừng á, không nên đánh kiểu đấy. Đánh cái này sao thắng rồi này? Tồn. Cái kèo này đến nay đánh có lẽ hơi ít rồi. Này back về còn thậm chí là lỗ lính luôn. In ở trên cũng là kèo khó khăn khi đã mất cho mình là cái tele rồi. Thì tưởng hơi có những cái vấn đề lỏ từ vị trí của BLG rồi. Thì tao tưởng đều lỏ. Ôi, bot là đi đường thành công thôi. Rắc Ngu Công đâu có thể là đánh Afe kết hợp với Tam Ken là được mà. Đừng có đánh Afe chay đâu, Afe không pick cover cho nó thôi đấy. Afe Bram chẳng hạn. Biến mở bot ở đây bên phía BLG, Oni là vị trí của Chincha không quy được nhưng mà vẫn double thành công. BLG chắc chắn là sẽ gặp vấn đề ở đây rồi. W đã hồi lại từ vị trí của Woody. BLG nhìn nó hơi lỏ nha. PSG hoping that Shun would be in position, but Junj is already there, and the value. Rồi bên phía PSG xử lý ác. Dừng vào vị trí đẹp, mở đẹp từ vị trí của Real. Farming rất là quan trọng, 5 phút 23 rồi. Nói chung là farming này là farming PSG nó mạnh hơn. Họ đẩy được Willy cánh dưới. Nói chung đánh thắng nên mình sẽ đẩy được Willy cánh dưới, đẩy được Willy cánh dưới nên là mình sẽ tác động lên con sâu nhiều hơn.
Rồi, cái này đi đường bắt đầu lỏ, cái này đi được cái gì đó, rờ luôn không? Rờ luôn. Giờ luôn là thắng luôn cái game đấy. Là Tham sâu là bên phía BLG trừ nặng rồi. Còn cái áo này thì rất là khó để có thể giúp. Tức là hiện tại rất là khó để có thể đổi đường á, tại vì bạn không có thắng khu vực cánh dưới. Nguyên lính dưới, mọi người nhìn nguyên lính dưới của BLG kìa, nguyên lính cực kỳ lỏ luôn. Tại vì bạn đánh thua nên là nguyên lính nó sẽ bị thế. Nên là không có thế đổi đường, rờ thẳng vào vị trí cây này gặp khó khăn, rờ được bung ra chạy tốt từ vị trí của cây này nhưng mà vẫn là lỗ. Những pha xử lý đi đường cũng như pha macro cực kỳ tốt từ vị trí của PSG. Mình đi bên trái nhưng mình đi bên phải. Ồ dưới luôn, quá khó khăn. PSG đánh quá hoàn hảo, đi đường top, đi đường mạnh, mid đi đường mạnh, AD support đi đường giữ thế. Chỉ sẽ khiến cho cái bam pick của bên phía PSG, bên phía BLG bắt đầu gặp vấn đề rồi. Nói chung là Sáu nghĩ nên đổi đường á, đổi đường thì về sau nó sẽ nhiều thế đổi đường hơn. Hoặc là bạn phải đánh theo cánh dưới á, đánh theo cánh dưới thì bot bạn thắng thì bạn có thể có cái thế trận đổi đường giữa game. Nhưng hiện tại cái thế trận đổi đường giữa game là không có. Bắt buộc phải là một con rắc tự chơi đối đầu với con Kennen thì nó sẽ không phù hợp với việc là chất tướng Bla Pick Jack. Đá Pick Bla Pick Jack đi với cái này cái đấy, bắt buộc phải gọi là chơi đổi đường. Mà game này không có thế đổi đường. Các bạn thua làm gì có thế đổi đường này. Consistently been a stalwart of the LPL. I think if people only follow international League of Legends, they won't really see Knight. Cả Zone ra này có thật sự là con Zone nó thắng nặng thế. LPL champion, tied first in LPL championships. He's been at Worlds 4 times, and although the furthest he's ever made is semi-finals, he's widely regarded as one of, if not the best mid laner in the world, depending on the time of year. Yeah, I mean he's definitely the best mid laner in the LPL, and is the kingmaker in the LPL. He's been in the last 6 LPL finals. He has won 4 in the last finals. Không thì đây là cũng một vấn đề về việc gọi là kiểu pick đội hình đẹp á. Pick đội hình đẹp thì bạn phải biết xử lý đổi đường mấy thứ để có thể vượt qua được đoạn đi đường, chứ cái đội hình này dành cho đoạn đi đường khó quá. And it feels like such a weird thing to talk about when they're 1,000 goal behind PSG in the 1-2 matches, right? Because this is not where BLG expected to be. It's kind of where PSG expected to be, as Betty should be able to go away here. The Zenith Blade going in, Betty trying to trade back onto Elk. On, went in with the Zenith Blade himself, doesn't have the exhaust up, now he's taking the Magnus. Rồi on, ở đây không có tốc biến, muốn mở vào một con reo level 6. BLG như bắt đầu ngập rồi. And in the end, he's left to his demise. Well, the thing is, one of the players that has been involved in some of these world's winning rosters was Jun. Tại sao không đánh reo luôn đấy? À không, đối với đánh reo mà, đánh bò chứ. Jin với bò không đánh. Mà xuyên level 6, Jin bắt đầu lên tiếng R thành công nhưng mà bắt đầu gặp khó khăn thì đối phương hồi lại chiêu. Betty xử lý á. And PSG, the reason they keep forcing on this bottom side is because all the setup work that they had done, all of these extra advantages going into it. So even though Shun is there to cover on the first attempt, mất xe luôn. Cái biến của Xuyên mất rồi. Trong này pha số 2 khó. Nhà đấu đường trên vẫn không có thế đổi đường cho vị trí của Bin. First time around, and then as you can see, Shunjie could just kind of walk right by Shun, and they punish on again. He was still only level 4 to Woody's 6, like massive difference. There's no way you can ever fight the even numbers, and it's just by the skin of their teeth. Like, what HP was that? Like 30 maybe left on Elk? That it didn't even go catastrophically wrong for BLG. So while in the end you're kind of like celebrating Shun got one counter kill at least, it is still so overwhelmingly into the game plan of PSG. Phải làm thế nhưng mà EQ thành công có thể lướt mạng, nhưng mà hiện tại là BLG nó mà thấy khó rồi. Cái áp lực ở khu vực đường trên. Nhưng mà thì tại đánh mục tiêu vẫn đánh được từ vị trí BLG ấy. Nhưng mà thế trận sẽ thuộc vị trí PSG. Top thì bắt đầu out, mid cũng out. AD support thì hiện tại Edrill đang là 2-0. Thế trận đang quá rõ rệt thành cho bên phía của PSG. Khả năng outsiders của bên phía BLG sẽ bị giảm mạnh. Leona chưa có level 6. Xuyên thì ở đây vừa mất cho mình cái tốc biến. Hình như nhìn nó hơi khó thở rồi. Good library, red. You know, it's so strong for PSG right now. Gold leads in every single lane. BLG trying to get mid control so they can fight over this Scuttle Crab and the Grubs that come up in 40 seconds time. But PSG are using the time to take a Drake for themselves. They know they can then go across and even try to catch Knight out. Rồi. Get the blast cone, but Ginger's gonna follow him Rồi, ăn sâu cả này lỏ 26 giây nữa mới xuất hiện. Nhưng mà khu vực cánh dưới cái này đã không chịu nổi nhiệt ở đây. Chạy được vị trí của Kanai nhưng mà căn bản là không lao vào để có thể đép trụ được, xử lý quá thành công từ vị trí của chuyên gia. Cái trụ này thì đép kiểu gì đây? Leona tầm này tới cũng cảm thấy không đép được à?
PSG macro á. Bỏ sâu để thủ thành quyền cho AD. Má đánh quá mapping luôn á, kiểu mọi thứ đều là hoàn hảo cho PSG. Play here from PSG to cut off more resources from the hands of BLG. So many minions dying. And Funnel Betty, who has just been such a monumental carry for this PSG. Thế sao không biết chỗ này mà biết Aurora vậy? Thọc vẫn không hiểu. Nếu đánh Aurora thì nên đánh Aurora top á. Này vấn đề đó là nói chung là con Aurora này đi mid nó đi với cả chỗ này Thảo nghĩ ok á. Nhưng mà không biết là vấn đề gì. Tôi nghĩ là vấn đề về con mắt á. Cái con mắt đầu tiên nó không. Nhưng cái này để hoài được mà. Đâu có dễ chết đâu. Đừng có dùng mana E nhiều thì không bao giờ hết mana luôn. Nó đầu game đi đường hơi khó. Mà back về một lần thì bắt đầu nhỉnh hơn một xíu. Càng về sau càng nhỉnh hơn nữa. Kẻo này mà mặc cái hai lên cho mình là họ khuẩn nó đấu mà. Cái thế lên cho mình mặt nạ. Đấm cúp làm thế nào để có một pha comeback này. Cái gì là một đội macro, nói chung là đội hình phía PSG phối hợp cũng rất là đẹp mà có cho mình Edil mà Edil đang quá xanh. Cánh thì con Zone gần như là đang là bố. Betty here to join the battle. Maple gets the first move, can look for a flank here with the fate seal. Nào vào chỉ có non đang lao vào tự sát được đàm là không thể nào gây ra được từ Mỹ Fortune cũng như là con công nhưng mà R quá đẹp. PSG chôn rồi. Đợi đối phương dùng chiêu cuối là win rồi. Mà R tốt từ vị trí của cái này rồi PSG bắt đầu thở đâu rồi. Đây, nó là sao? Like that, it crumbles in PSG's fingers. It almost turns to dust. A triple kill for Elk is huge. That almost brings them back to gold. Cái gì làm cái gì đấy? Giờ cái này liên quan tới mindset team fight ấy, pha vừa rồi con Real chôn đấy. Real chôn thằng Maple cũng chôn luôn. Into so much AoE, the idea was there, but the execution was off. La vào tưởng như là cúp rồi. Nhưng là cú công bung R với cả Mỹ Fortune bung R mình phải gọi là câu kéo cái timing đấy để mình chạy ấy. Rồi. Cái cánh của cái này cũng cút nốt đấu má mèo về gì. Đơn ba kỳ thế xong thôi rồi. PSG hadn't set up their waves to really be a threat anywhere. There's still slow push on bot side for Maple, and that wave disintegrated for Betty. So BLG getting time alone with this turret, maybe in a position to match on towards this top or bot side play, but will still be first tower, I believe, for PSG. No, I think BLG take it. They have demolished, right? They have three people in the demolish from bin. They should be able to take this one first. Maple trying to match, as you say, on the bottom side, but BLG with the TP in invests a lot to make sure they take the first turret. It does give them that gold infusion that they were looking for. Yeah, BLG, you can't make mistakes against them like that very frequently. They immediately take control. Nhưng BLG xong 2 phút 3 phút tự nhiên comeback rồi. Ăn cho mình cái trụ cũng như là tứ giả cũng như là mạng của cái này. Tiền AD 3-0 luôn đầu. Cú công hơn Sentinel điểm gì ấy. Nói chung mỗi con một set tướng làm gì có đoạn hơn nhau, nó chỉ đơn giản là con này nó là như là cái LOL nó đâu có đoạn là hơn đâu. Con này hơn con kia cái điểm gì nó chỉ đơn giản là con này nó là tanh, con này nó phối hợp với zone tốt. Đúng không? Chứ làm gì có chuyện cú công đi với zone này. He's only about 250 gold out of pocket right now. Woody looking towards top lane though. Knight does have that between worlds in his flash. Probably about 10 seconds away from coming off cooldown. He'll respect it and back away. Because of that, PSG should just be able to secure the tower. Knight might come back though. Wonder, is he going to step forward? They don't have vision. He's just waiting in the wings. Yeah, I think he's respecting it on and pha số giả hơi lỏ từ vị trí của BLG rồi. Bắt đầu là pha tempo lỏ đây là bắt luôn cái trụ trên rồi. Knight just not wanting to give over that little bit more. We'll just stick in the bush and pick up this wave as it crashes. But look at the quick move. Rift Herald and
toe. They're going to try and crack mid lane for this as PSG. The Drake up, you can see Azur's actually crept through the darkness in that bot side jungle to apply a bit of pressure with the flank. He'll catch out Xun, who goes into that decoy. Pops the clone. The Rift Herald did get a charge down. Can't quite take the tower, but it does get mid-prio for PSG. There's a second Drake afoot if they decide that is their priority. Maple has TP, Knight doesn't, so Maple kind of hiding out, seeing if he can wait until Knight disappears so we can put threat onto the tier 2 while also keeping threat on towards Dragon. PSG playing at the map well right now. BLG now have a Bloodthirster and a BF sword on Elk. He was so far delayed in this game. Now even Stevens in terms of gold with Betty. And if he is left at the back of a fight with no one threatening him, he is just going to rip you to shreds. You'd like playing Enter the Gungeon, but in League of Legends, just dodging every bullet you can. Another big pivotal thing to look at in the setup for the next team fight is who will mark this Kennen. Always so big, especially when the Kennen does have flash. The effect of the flank coming in for the big team fight. And BLG have a lot of members that could do it, as Maple's making his escape here. On still chasing them. Yeah, it really felt like they just wanted the ultimate out of him, right? It means that if you are going to fight around something, it becomes a bit easier. Make him burn that, has to wait for the cooldown, but PSG will use the fact that On is on the top side of the map to start themselves up the Dragon. That's what I was going to say, is what is that something, right, for BLG, because there's no top tower to really put pressure onto. PSG are still holding on towards mid. They have push on bot, so it kind of was like a Hail Mary, it feels like nearly for BLG, to hope they could cross-map something, but I think you're pretty happy as PSG that you get everything there for just Maple's ult, which is about a third of the way done. It's always interesting when a game gets to this sort of point, relatively even. 2 Drakes to PSG, a slight gold lead as well. And then you look at the comps, it's like, can't really tell who scales better. It really comes down to execution, right? Like if Azure gets in without being exhausted, obviously he's going to rip through BLG. If the LF ult gets off and hits 3 people, obviously Elk's going to. But they're always the most fun, right? Where you just get to see everything thrown in the kitchen sink and see who comes out on top. And I know, Yone's got the magnifying glass on him for the whole tournament, but I'm truly looking at Betty. And you guys were both, correctly so, giving him so much praise earlier. I really think, he's in position with Cleanse Flash Ezreal to be able to now. Oh, the ultimate down now for Aja. He gets the wave, and because of that, they decide not to dive. Meanwhile, in the top lane, look at the pressure PSG are putting on. TP from Knight away from the wave. PSG should be able to get the tier 2 here, but they might sacrifice their tier 1 in mid for it. Elk opens up on the tower, takes it, and the tier 2 will be exchanged. BLG deciding that they couldn't defend thế đổi trụ mà Maple có bình trụ 2. Dùng thì cánh của conตัวnày rất là khó để kiểm soát rồi. In the grand scheme of things, PSG Talon are still up in towers there, getting more gold. So it's a great spot for them to be in, and a huge amount of that obviously going in towards the hands of Maple. Going to help out with the fact he's nearly 800 gold lead. Bắt đầu có 2 đồ, thì BLG đánh khó, thế khó vậy. Summoner's Rift are not all created equal. The outer ones are only 500 gold for your team. The secondary ones are 800 gold for your team. Plus, there's an added benefit of the secondary ones are more funneled gold because more of it. Vì vấn đề là con rắc á, con rắc biết được đấy. Cá sấu gì? And what better place to concentrate that power? 100% true, but I will say we're going down this animal. Nhưng mà biết bên phía PSG tốt á. Không biết cả tướng tủ bên kia không ạ? Kiểu AD với Gna đối đầu với BLG là autoban á. They do open up a lot more avenues to get into the enemy jungle and to actually create these pockets of darkness, pockets of vision that you can play around. I think you do need a lot of control on the map to try and get value out of that, right? Yep. And obviously BLG are doing a good job of setting that up at the moment, but Aja still has good push against Bin, he's in a decent spot, and Maple is a massive threat on side lanes against people like Knight, so the windows of opportunity for BLG hai đội nhìn đúng đánh cũng còng luôn á. Về bên phía PSG dễ chơi hơn hẳn. AD của họ xanh quá, họ rất là dễ đánh. Ezreal thì rất là căn tơ, chất tướng nào vào. Bản nó xanh. All right, well, that side lane focus tower gold actually completed a stride breaker for Maple. Okay, you're right. The top lane tier 2 is more equal than the others. Yeah. I mean, the power of concentrating gold in any MOBA, honestly, is just so big. So we'll see what Maple can do with it. Of course, we were talking about the setup too of his interview and possibly even being his kind of last stance here. Would be a banger if they were able to pull off a really big upset. Yeah, what a last chance it would be. Around since 2013 on Gamina Bears, all the way back in the age of yore, you have to feel, when it comes to modern League of Legends, has been so consistently
on top team, so consistently challenging at World Championships. It would be an incredible performance by him if he is able to make it to the quarterfinals, obviously alongside his compatriots on PSG. Nói chung là PSG rất là khó chơi lắm, tại vì AD họ xanh nên là cách vận hành game của họ rất là dễ. Đơn giản là đứng chung quanh tầm của Betty thì có thể giao tranh là được đánh theo AD, rất là dễ đánh. Ở chỉ có on tốc biến né được. Trades it for that glacial prison. Solar flare coming back onto Woody, who has a flash of his own and won't burn it in response. You're just ever going to back away from home, but yeah, I think as you say, the PSG to be able to take down BLG, just the #1 seed, everyone who was expecting to be an absolute beast, but even for Maple as well, like he got replaced by Knight on, replaced Knight on Suning back in the day as well, which was just kind of like a big kind of talking point where people were like, oh, we're getting Maple in, he's been such a stellar mid laner first, but Knight then kind of moving on to bigger and better things on top esports as well. So I think there is definitely a little bit of a friendly rivalry between the two mid laners as well. Very much agree. For the moment, though, although it is a slower game, there has been a lot to talk about. We've had a lot of trading across the map. My expectation is things might speed up in the next 20 seconds or so, lads, because there's a Drake on the cards and it would be so point for PSG if they can find it. Yeah, and I agree. And on the side of BLG, they were like, Đồng we 3. don't want to fight into your Đồng quan trọng là đường này. before we get our 2 items. PSG có lẽ thể hiện dễ nhìn hơn này chăng? So they want to delay a little bit. They want to wait until they can catch up in inventory. BLG đang giới thiệu đó là ôm cánh dưới. Mà PSG cũng biết ở động rồng hơi sớm từ vị trí chuyên trà nên là chiếm cái bụi dưới nhiều hơn. Ok, chiếm được cái bụi dưới rồi. Back về để lấy cho mình cái dạy vệ quân cũng như là một đồ hợp lý. Hai bên giành rất là mapping. Có con cóc để tích quỳ luôn, má đánh đến team 2 ghê đấy. PSG đánh team 2 nhìn ác, này có thật sự đâu. PSG mình tới lời góc đẹp. Aurora không có một vị trí nào để có thể mở vào. On bị tấn công, On không có tốc biến chắc chắn là sẽ có Bola vào vị trí của On. Cú công lao vào rồi lại vị trí của Maple để có thể cứu On nhưng mà không có quá nhiều hiệu quả. Swin không được chơi game, Swin có lẽ sẽ phải nằm xuống ở đây. Khó kho đánh với BLG, chả biết đánh kiểu gì. Con Ezreal nó xanh quá, xong rồi con Zone cũng xanh, khó đánh. Mai đánh. Azure has the flash, has the slicing maelstrom, but PSG decide that's enough. We got Soul Point, and now perhaps the Baron as well. The patience from PSG there was so beautiful. Their setup was way, way better with Aja teleporting in and coming onto the backside of the team fight. I mean, he had such an amazing possible flank that they all have to run. They get completely chased off, and BLG just end up separated. PSG, they're on Baron. In the last team fight, they divide and conquer. Can they just get this objective? Bin uses the hex there to see the information. Woody diving in and he's Nào và Baron thuộc về vị trí của PSG nhưng mà bắt đầu bỏ mạng ở đây rồi. Bên này thì Onin vào vị trí của El nằm xuống. PSG còn 1 máu nhưng mà vẫn bắn được. Có cho BLG, được phương Baron thành công. PSG nó đánh nhìn nó mượt đấy. Có mỗi pha bổ đỏ hơi trôn thôi. Chứ mọi thứ đều gọi như là perfect rồi. Comes up huge. They get the Baron and they get the team fight. And Bin goes over trying to see if he can get into a position to come into the pit, but it's so well played by Aja. He never used this Storm in the last fight. He just stood there menacing as this mouse. And then as he comes into this, interrupts Elk. The weirding doesn't do enough. Betty barely survives in the backline as well. The smallest thing, the between worlds wasn't quite far enough away from where Elk was ulting to stop the crashdown hitting him. As soon as Woody hit him with the crashdown, he gets bounced back by that wall. We're talking a matter of like 2 centimeters there. And Betty evading the Leona ultimate on the edge of the Aurora ultimate, on the edge of the Misfortune ultimate. So much for PSG off the back of this, though. Now they can just take over. They're at 3 dragons. They have control of the entire rift right now. And they got the stun as well onto Elk, who has the flash and will use it to dash away from any follow-up engage. Zun going in with the Cyclone, trying to make a hurricane rip through PSG. They'll find one already. Zun stunned up. Azure flashing away from the Solar Bear. All the while, Betty and Maple were pushing in the bot side. They take a tier 2. Maple looks for a little bit more. On lands the stun with the Shield of Daybreak. The weirding out from Knight for a little bit of damage as well. True shot barrage between the uprights of On and Knight, but still clips Shun's heals. The Baron remains for the next minute and 20 seconds for PSG, but right now they've called off the push. And now it's 3 items on towards Betty. He's going to be able to reset and get even more. Look at the gold difference. Powered by AWS, the bottom of your screen.
PSG have been playing immaculately in this, and with 2.5 minutes now until this sole potential for PSG talent, they just push outsides, they take this nice and slow, BLG khó they à? deny BLG access, and this should Nói chung là rắc rồi bên chết chết là PSG pushed BLG to mà the trận này edge khó á. at MSI. It was the full 5 games there, getting into winning positions in some of the other games as well. And they're not going to let this one go lightly right now. A huge winning position for them. And because they have the Baron buff, it also makes it easier to reset up. Maybe it looks like he's just going to finish off the red buff before he joins the rest. Nhưng BLG đang gặp vấn đề về cái bề tướng trong meta hiện tại. Ưu tiên Aurora, nhưng mà Aurora này không đi top. Ưu tiên Aurora nhưng mà Aurora cũng không đi top. Nhưng không nghĩ Aurora đi top thì chắc thắng được, tại vì bên phía PSG nó đánh Corki đi top, Corki Zone với cả Sejoni đội hình nó cũng hơi gì đẹp. Cậu cũng chả biết nên là bao nhiêu. Khó lắm BLG. Bà đánh cái gì đấy? Mà kìa thua ngợp luôn á, thua 3 đường luôn. Boss là thắng. Nhưng mà dừng đối phương ganh cái lỏ lên. Nên là không chơi Rumble, không chơi Aurora. Là cảm thấy tướng là đủ á, đối phương ban đầu hết đâu. Đầu tiên là con Ari của họ. Kiểu họ đánh Kaleta cũng được mà. Rất là nhiều Ari Kaleta mạnh, xong rồi đánh Rumble Chitana gì đó cũng mạnh. Đối phương ban Nocturne rồi mà vẫn pick cho mình là kèo. Pick cho mình là Aurora. Cảm thấy Aura Nocturne học ta biết hiện tại cái thế lỏ. Nhưng thực lực thì hiện tại mà nói bên phía BLG thể hiện thì có thắng PSG. Nên PSG cũng mạnh á. Cảm thấy các bạn là vấn đề về chất tướng. Thế BLG chơi tướng nó kiểu cái gì mà rắc blind pick, Aurora đi mid, Aurora ưu tiên thả Zone. Đấy, mà Team 2 thắng rồi này. Put into the dirt by Bin. PSG still have two Betty alive. sẽ Elk's gonna try and keep the dragon aggro, but Betty can do a lot of work from a lot of range right now. Elk has the bullet time coming up in 7 seconds. Junja trying to heal himself back up in the jungle. Elk there makes it rain. Bin gonna try and get for the reset. Elk still full HP. Bullet time, no flash, no. Well, it has the flash, but no cleanse. Bin TP's in. Junja's looking for it. And Elk. Đồ má đánh tay má eo xử lý ác. Eo nằm xuống nhưng mà con rồng sẽ do Bin lấy đi 1000 vàng cho vị trí của eo. Ngắt đi cái linh hồn rồng này và sẽ chuẩn bị một pha teamfight ở khu vực Baron. Má pha teamfight rồi đánh thắng của gì đấy. Vì PSG trồn không? Thế sao thắng? Đội hình ra trước chiếm vị trí trước nhưng mà góc quá đẹp. Rờ vào chúng 3 thành viên lấy được tầm nhìn, chiếm được cái bụi này, chiếm được cái bụi bên trái, bên phải, nó bên phải. Bên phải đúng trồn luôn đấy. Bên phải là bên nên giữ thế. Nhưng mà đâu có vấn đề gì đâu. Không, có vấn đề. Nhờ Ken đen chúng gây đam cũng rất là tốt. Betty bị xuyên ôm. Rồi các cánh bên phải do Maple cũng như là Woody đảm nhiệm. Nó vào hơi sớm. Chỉ đợi tầm 1 giây đến 2 giây. Betty cũng như là chuyên gia lao tới thì có lẽ sẽ là khác. Pha này eo xử lý ác. Đánh tay, đánh quy. Kiểu chỉ cần chậm 1 giây thôi, hoặc là mất đòn đánh tay vào con rồng hay là cái mắt gì đó thì rất là khó. Vừa rồi là eo giả vờ đánh mắt hay sao á. Vừa rồi đánh tay quy trong phải quy đánh tay. Như là có cái đoạn giả vờ đánh mắt đấy, cảm thấy kiểu tốc độ đánh rất là cao nhưng mà không thể bắn mắt. Giả vờ fake đòn đánh tay á. Đợi Edim nhảy xuống rồi không mất đòn. Cảm thấy mất đòn đánh tay là cảm thấy sẽ đổi mạng rồi. To delay the game, PSG trying to gain control of this top side. Baron, their call. Azure, no TP. Is now resetting after pushing out bot.
Back to my early point on the comps as far as Betty's, position in the overall game too. I still have a lot of faith in PSG, even with this like slight speed bump that they have run into. As soon as he gets his summoner spells back. Pha tranh thành công ở phía BLG, nhưng liên quan tới vấn đề của phía PSG mà thôi. Nhưng mà hiện tại đội hình vẫn rất là khó giao tranh. Ngũ công không tốc biến, bên phía đối phương là SDU, cái tốc biến của SDU gần như là không quan trọng bằng tốc biến của bên phía BLG. Cho nên cũng có tốc biến rồi, On bắt đầu lao vào kiểm soát tầm nhìn. Đỡ không thành công, áp lực là quá lớn. Bây giờ là bên phía BLG có SDU khó chịu quá. Rồi On bị mở. Dùng đối phương mở được mình không mở được đối phương á. Mà bùng R đẹp đấy, chịu cái này Woody tiếp tục là trồn rồi. Woody đang làm gì vậy? Xuyên lao vào tốt. Không có W. Mà cái này được. Không có đam. PSG giao tranh. Nói chung là cái game này bạn đánh đi đường hay xong rồi macro hay, nhưng mà giao tranh nó vẫn là một cái quan trọng á. Những cái pha giao tranh cảm thấy rất là dễ đến phía PSG. Nhưng mà kiểu cảm thấy nó bị hưng phấn quá. Kiểu cái game nhìn nó đúng dễ luôn, nhưng mà đánh giao tranh cái đội hình này cái sự giao tranh thua được không? Cứ để con Edu chơi game mà được, con Edu chẳng có một tí áp lực gì luôn đấy. Con Reo có lao vào chết hoài à? Con Reo này chôn 2 pha rồi. Thế là con Reo đơn giản là đợi đối phương all-in vào thằng AD mình thì mình chơi game. Có cho mình con Baron và đứng trước cái Tham mình có thể lấy được rất là nhiều. Không thì cái cách thắng của bên phía BLG nhìn nó không đẹp mắt cho lắm. Nhưng mà cũng thể hiện được phần nào cái khả năng teamfight của họ. Nó con Đeo đấy, cứ đứng đây, SDU đang làm bố mà. Đối phương chả có một cái mắt nào luôn. Cái mắt ở này thì có SDU nó sẽ... SDU sao không đúng ngoài Púc đi á. SDU... nó đang bắn là gì nữa. Đồng đội chết, vừa lao vào chết hết luôn. And is able to rip through them, and you can see there for BLG, Lumao laughing a little bit. He knows he's getting away with this one. Yeah, BLG fighting their way out of a nói chung là hiện tại đội hình, nói chung là cái con điều này giai đoạn 5 đồ nó không có, nó là đánh mục tiêu nó rất là dễ. Cái tướng cơ động có pop đánh mục tiêu dễ lắm, nhưng mà họ không có tận dụng nó, toàn đánh theo Maple hay đánh theo chả biết phải đánh theo ai. Này SDU nó mạnh như thế mà không đánh theo nó. Học toàn thấy cái góc nhìn Maple với Woody 1-2-3 lao vào. Trong khi đồ nó thì ít. Of a game face than anything else, right? Especially with the waves crashing at the same time. Cannon in the bot lane still harassing that tower down. Mid lane turret is taken by BLG. The gold. Nếu mà để thua cái này thì rất là tiếc cho PSG. Cái thế trận mà họ đang đánh, cách đi đường các thứ đều thể hiện quá tốt rồi. Thì năm ngoái bên phía PSG bị pha bên đó nó chỉ ác ấy. Năm nay không biết là mặc dù là không vào được tứ kết, mà kiểu đánh 1-9-1-10 với BLG, chả biết là bị chửi không. Nở vào On có W nhưng mà W hết rồi, liên tục bị cầu máu EQ lên, non nằm xuống, không mong chờ để có thể cứu On. Không có mắt tele mà. 4-5 vẫn thắng được nhau. Wukong có tốc biến, Wukong có tốc biến, có những con mắt tele đẹp. Pin di chuyển sang 4-5 có thể đánh được ở đây. Tele ở một vị trí cực kỳ đẹp và PSG biết đấy không biết được là có rắc tele đằng sau lưng. Betty mà lộ ở đây thì sẽ gặp khó khăn. Rắc của Bin đã lộ nhảy vào vị trí của cái này không có tốc biến. Bin chọn mục tiêu ác, Maple lao vào EQ bị tốc biến né đi. PSG đánh thôn dữ lên. Sublime from BLG. At the end of the day, it's been Jax in back-to-back dragon fights. He gets the job done, and with the Baron buff, BLG are inside the base. And it just helps out Elk so much. The bullet time is perfect. The flash away from the Yone ult as well. Elk needed to be that follow-up and damage, and he's putting PSG down. Betty's time to shine. He opens up on Elk, who tanks the tower. Bin going in with a counter-strike as well. They'll just take one Nexus tower for now. But Betty gets the slow. Knight goes in. And Betty dashes away. He can't survive the weirding.
puts him 6 feet under, and now BLG will open up on the second Nexus tower. Woody going back in, looking for Bin again, but Bin somehow still survives. PSG wiped away under their Nexus towers. Azure spawns just in time to watch the Nexus fall. Nhưng thì cảm thấy cái meta nó vốn dĩ là con Aurora với con Zone, nhưng mà cảm thấy BLG chơi hai con này nó hơi lỏ. Over to PSG, that would be a very different story. Taking the dreams apart a little bit too seriously, I think, in this one, because that was a roughie. But Riot Games is celebrating all of you and the ways you have made League of Legends so much more than an esports. Để thua game đấy có khi mấy thằng EPL nó tí. For your favorite team with a free kit available for download on leagueoflegends.com. Nhưng cái vấn đề của phía BLG đó là bị tham con rắc quá, con rắc đối đầu với cái thế trận nó lỏ quá. Xong rồi Wukong cũng sẽ phải là một cái thế trận nào đó. Nói chung là ban Big tưởng là hãy đổi đường á. Tưởng nó sẽ là đổi đường hoặc là đánh giao tranh ở khu vực đường dưới, tranh chấp con cua dưới, nhưng mà đó đánh hồi ăn con cua trên luôn, chả biết là làm gì nữa. Không rắc đi với cái này thì cần bot thắng á, hoặc là bot vào cái thế đẩy đường cũng như đổi. Nói chung là mấy thứ tranh chấp đổi đường là được. Bot game mà rồi thua cái thế trận khó quá. Nhưng PSG cái thế trận của họ đánh rất là tuyệt vời á. Họ chỉ bị đầu tiên là trong đầu game thì pha ở bờ đỏ hơi lỏ. Nhưng mà kiểu AD của họ rất là xanh, game đấu rất là dễ đánh. Team 2 là sẽ lụm rồi. Một pha team 2 kiểu nó bị hừng quá. Red Bull gives you wings.在抵达那一刻之前，你能做的只有等待。如果故事再重来一次，我想 Jackie Lau 还会做出相同的选择。等待比分失衡，企图从中看清胜负的端倪。等待一切安静，好听清自己脑海里的声音，直到抓住那一刻。他们可能会因为奇迹而失误，但是不会因为胆怯而畏惧。I've been living behind all the scenes, 'cause it's easier when they don't believe. Keep it quiet, keep it hush, keep denying, but the fire that's inside is igniting. Keep control, I'm like a bomb that's ticking. Hit, explode, I won't be so forgiving. Cross me twice, no I won't let it go. Hit you from your blind spot, hit you where it's gonna hurt most. Words unspoken, I'm not afraid to say it now. Set in motion, what I've kept underground. Don't crack under pressure, I'm built like a rough machine. And if you don't know what I mean, I can strike like a viper. Feel it calling, hoist up to something. Give me that power, watch it get louder. Feel it rumbling, better start here running. I'll bite like a spider, and I'll strike like a viper, like a viper. Rosy cheeks on a pretty face. Promise I'm nice, but that goes two ways. I can scream, I can howl, it's performing. Don't wanna let it out, just take this as a warning. Me and my shark tooth digging in honey. I'm all self-made, not
Went in with the Zenith Blade himself, doesn't have the exhaust up now, he's taking the Magnus Sword coming out as well, and what is Zord doing? Woody trying to get the CC onto Shun to keep Betty alive. Shun holds it and dies in the end by Knight. Betty dashing back in between worlds. Knight can look for more. Maple dives in with a Fate Seal, but BLG will happily take the triple. The Fate Seal, the slicing Maelstrom coming in too. Shun's down, Bin's down, On's down. Fate Seal from Maple isn't enough. Bin diving onto Woody, and that's two. And Bin is just doing so much work on the back line. It's a double for Elk. BLG take the first game in the series, and Emily just about the cleanest game you would have expected from them. Exactly as expected. So clean. Wow. We were never in doubt. Number one seed. Yeah, look at the. Nhưng PSG bị một cái đó là bốc thăm nó hơi đen nữa. Bốc thăm đúng đen luôn, nó toàn gặp bố. PSG gặp những ai à? PSG từ trận 0-0 không gặp ai vậy? Either like dropping the first game in a best of 3 or looking really shaky and then coming out and stomping. Credit to PSG. I thought Junja had an amazing early game. I thought they had really good setups until the overextension. HD BLG, Flyquest thì thắng đúng không? Thua Flyquest hay thắng Flyquest? It did, yes. À nó thua Flyquest. À thế bảo sao? A lot of fighting. Well, and I think the big thing for me is, while there's so many fights to break down, ultimately BLG were able to hold on, find a way back in the game. And when we look at the big final fights, they were consistently out-executing in the 5v5, right? Yeah. And it's so infuriating because PSG didn't need to let them back in the game. They didn't. They were in complete. Nhưng thì cái thể thức này nó hơi hên xui, bốc thăm thì phiền quá. In a couple fights, and then BLG were back in the game and just continued to outperform. And it rewards them. It rewards. Nhưng BLG bể tướng nó khó fix được. Aurora đi mid không pick zone này. Bản pick zone này gặp một vấn đề đó là top rừng nên pick những con như thế nào. Đó cũng là một vấn đề của con zone này. From BLG in our HyperX Reflex replay. It is the BLG Baron at 41 minutes in. At which point I think PSG had already squandered it just a little bit. Certainly. Yone's losing record is padded again. I don't how to be critical. Maple's not very good at Yone. It's just the kind of long and short of it. He egregiously misplays in so many fights, and while at this point it's hard for him to do too much because BLG have found a way back to the game and kind of have the forward momentum as this play kicks off, you can see that there's a lot of desperation in the way PSG are playing, and this fight to me is kind of the last straw where I don't really think this was ever going to be a good fight. But this is the culmination, it's important to highlight for PSG, of so many little mistakes. Này là có chuyện zone này rồi. Không, cái đó đánh zone này được. Yeah, and in a game state where they were extremely favored to win with their composition as well, and I think that is what is so frustrating because this is only a best of 3, right? 2 games and you're out, and you're not just out for today, you're out for the entire World's tournament, and you have to. Cảm thấy BLG đánh zone này nó sẽ tốt hơn là cái đánh Aurora mid. Aurora mid, what the fuck? Aurora mid nó turn không có Gna thì ok, có mỗi cái thế đấy, nhưng mà không có Gna khó biết. Confidence meter in both of these teams is an interesting It's shaky. It's shaky because I think Junja, like we highlighted, had a way better early game, way more impactful. The counter ganks were great, the early plays were great. Like this guy was a hero all throughout the early game. But then when they had a lead, they misexecuted. They picked some bad fights without complete information. And so it's a situation where
PSG had all the tools to win the game, most certainly, and they just got sloppy in the execution. Yeah, that overextension around red that literally got Elk back into the game was actually massive. Like, and they didn't have to do it, and then they all went in. PSG chọn cho mình đội xanh. Do là cảm thấy đội đỏ họ không thể nào ban được hết tướng về phía BLG. Là BLG nó cảm thấy ban pick ổn nữa, chỉ nó dùng từ ổn. BLG made a gambit in draft. They said we'll trade Aurora for Yone, and it paid off, and it should not have. Chung là liên quan đến con rắc ấy, Thằng nghĩ thế. Biết dừng cái cào rồi thì có liên quan đến cái khả năng đi được của cái này nhiều cho lắm. Chung là cái cào đấy con Aura cần đẩy đường, nên là rất là cần giữ mắt. He's not stacking his Q before fights. If you are going to pick an S tier champion, you have to play it at an S tier level. And if you can't, you need to be willing to ban it away because the trade is not favoring you. Yeah, and then on the side of BLG, like, I do love this team so much when they can execute in team fights, right? Like, they can be a massive team fighting team. We know just how good this team can be. But I think on the flip side of that, I'm still not super confident in their execution. I talked about their meta read at top when we had like a really short amount of time to talk about it, but it's also just been their actual like execution in lanes, their execution in fight setups, their understanding of the map. I don't think Shun was able to have the same impact early that Jinja was, certainly, and that would have been a massive difference maker if PSG had been able to close out. And now I'm really curious to see how BLG look going into the second game, because like I said, it has been a BLG classic where they've been able to come in and stomp. They can bring it back, and they are up versus elimination, so they really have to. Here, it would be sad to see PSG go, but we'll see if they can bring it back in game 2. That we will, because it is an elimination match, as they said so accurately on the desk. It's like, it is difficult to overstate what goes through the mind of a competitor when they know they might be eliminated from something they've worked the whole year towards. And for some people, have worked like years on years on years. Like Maple's been at Worlds since 2013. And now it may be his last dance. He said it in an interview that he was thinking about retiring. We don't know that for certain, but what a way to go out if it is. You almost win game 1 and then you lose game 2 to BLG and it's just over. It's poof, you know, it's just gone. I think especially for Maple, when he's a guy who's previously made semi-finals, really pushed a lot of the LPL and LCK teams to the brink, and is now not only this tournament but at MSI been very close to taking down BLG as well. Cái gì nó cũng được ban gần na. Có lẽ ban Ari mà thôi, tại vì họ không có thế phân pick Ari trước. Còn gần như là auto ban khi đối đầu với BLG. Hai con mà mạnh nhất của bên BLG rồi. Vâng, thì mình Rumble, không muốn đánh Rumble. Bạn cho mình là Zone. Nào muốn đánh đổi cái gì đây? Có ban Aurora hay không? Ban Aurora thì nếu mà không ban thì cảm thấy đối phương Big Norton là lỏ. Norton cảm thấy khá là cần tới Aurora. Aurora của BLG chỉ có thể đi mid yếu lắm. Ban cho mình là Nico. Muốn first pick Aurora. Nó quá khó chịu. Chuẩn bị là mình sẽ có pick Aurora ở đây. Dám nhả Aurora hay không? Đấy, không nên nhả. Ok, bàn Aurora. Gửi. Cá sấu. Cá sấu Zara Chitana. Cá sấu. Pick cho mình là Skarner trước, vào thế Zara rồi. Skarner này rất là sợ dùng pháp sư. Vào thế cá sấu Zara kết hợp với một con Chitana, một con tay dài ở mid, nó là kiểu Smolder hoặc là thế Chitana rồi á. Cảm thấy cái nên pick cá sấu ở đây á. Là rắc đấu má. Thế gì đấy? Rắc Sejuni pháp sư á. Là sao? Người ta đánh Kessante cả 6 thôi đấy. Họ có Kessante pháp sư. Kessante Oriana. Dòng Vladimir á, dữ đấy. Dòng Kenden, dòng Vla. Dòng Kenden cảm thấy hết hả? Dòng Vladimir. Hay là Zik? Dòng AP ở đấy á, Kenden hoặc là Zik hoặc là Vladimir, 3 con à?
Có mỗi 3 con pick được ở đây. Cùng một game rồi, làm game rồi pick sau là giống thế cái thế Vladimir rồi. Tự tin là mình sẽ có tướng. Ban cái này xong một tí nó pick Vladimir, nhìn cái thế đã quen lắm. Nhưng mà đối đầu Vlad thì có rắc cần đổi đường á. Kaisa để đường. Kaisa thì sẽ hợp lý nhất. Để mid có thể pick cho mình là sát thương vật lý. Để mid pick sát thương vật lý sẽ dễ hơn hay chăng? Nhưng mà pick Kaisa thì nó chỉ ban Chitana rồi. Bây giờ nó mất Chitana rồi. Hợp lý, pick Kaisa ban cho mình Ase. Nhưng mà có sự tự hợp lý. Bị ban Chitana thì pick gì ta? Kaisa mid. Ấy? Kaisa mid. Kaisa mid. Nghe nó lỏ. Ý là thì đội hình ok đẹp nhưng mà thử đánh được vậy. Về đội hình thì lại là Kaisa mid, pick Jin rất là đẹp. Ban cho mình là Syndra cũng không hiểu vì sao. Syndra Sezon Isaac, Kaisa what the fuck, 4 AP really? Không thằng biết là PSG thì cần ban những cái gì. Thằng nghĩ là có Bobby này, thằng biết Bobby đi top à? Đúng không? Take away in this position, and then I think it becomes a question of what do you want to see for Betty. Maybe it is just the MF to try and go for, hey, Skarner grab into MF combo and something that can bully out of that. Con rồng này đi top hay đi mid hay là đi AD đi? À không, đi top không được rồi, đi mid hay là đi AD? Thì BLG thì cũng còn xem con AD này đang đi đâu. Còn cho mình là Redata, có cho mình là Kaleta. BLG nếu mà đánh Kaisa pick có thể pick là Kaleta ở đây. Nhưng mà Mavic nó hơi loạn ra nhiều con flex quá. Kaisa flex, rồng flex, Poppy cũng flex. Còn Chitana thì nhận nói không có Chitana thì bình thường sẽ là thế Kaisa mid. Hoặc là pick một con dây xe. Dây xe à? Dây xe hay Kaisa mid? Có lẽ là dây xe rồi. Dây xe. I think he just gets Poppy. I think he's fine with the Poppy, right? It's Yeah, you don't think the Poppy would flex? I don't think he needs to. I think you're just happy with where it is. The fact there's no Callista either kind of takes away a lot of the value. Ba hai con này thì đánh cái gì? BLG, so we're actually going back towards the Jace, so this was something that was really good on back in like the 2020. No AP. Real? When he was playing back on top esports, so not fully surprised to see him. No AP. I was expecting to see with the shift away, but obviously lethality builds. Họ còn đâu Nautilus. See a huge amount, but at least can match that push against Reo cũng được. and not actually Kéo cũng được. Kéo. Blitz cái này Something you know people were like theory crafting on the PSG 3 pick kiểu gì đấy? But never really had a strong foothold. You only saw like very small instances of it. So I do like, you know, pulling it out here. It gives them the possibility of that double poke. You know, Kaisa, if Elk does go AP heavy route, then you also have some poke options later for the standoffs. And then Nautilus the last pick here for BLG. Pick Sarakan nhưng mà không ban cho con Sarakan này luôn. Đâu mà. Nghĩ là bên phía PSG đang hướng tới đổi đường à? Có thể biết đó. They're a lot better at poke, disengage. And when you look at BLG, Jace and probably an AP Kaisa, you're gonna have a ton of poke damage that's there. Then the need. Đánh giải thấy threat vậy á. Chỉ tại là con kết hợp với threat tốt nhất là con Zig cũng như AF nó không nằm trong meta, hai con này nó rất là khó phối đội hình. Cần rất là nhiều tài nguyên á. Hiện tại là AD, nói chung là mid top dừng rất là nhiều con gánh team nên là rất là khó để pick những con AD cần tài nguyên như thế. They can do a lot of work in that position. You have a lot of control of areas in team fights, but it is going to be very tricky for them to find those engages. For PSG, it is do or die. Cái thế vừa rồi ban chít là dây xe thì đánh được cái gì ta? PSG không ban như thế xong rồi cũng pick đội hình nó không có AP. What the fuck? Ý là thật sự là không cần AP không? À, 14.20 động cơ vũ trụ lên cho Lia thì nên lên slot mấy ấy. 14.20 làm sao lên động cơ vũ trụ được nữa. 14.20 còn lên động cơ vũ trụ điên này.
Smolder, of course, you know, once you get your rapid fire cannon, then Cứ mặt nạ xong rồi lên đồng hồ, hoặc là mặt nạ trận pha lên vĩnh cửu xong lên đồng hồ. We'll see if they can actually get to that stage of the game, because the Sejuani is also a great pairing with Jace. Part of the buffs, you know, for the Jace was the slow when you go in for your melee form. Động cơ vũ trụ ở 14.20. Nói chung là 14.18 thì rất là mạnh luôn á. 14.20 thì mạnh. Lết nổi không, nói chung là đội hình bên phía PSG đầu game đánh rất ok mà, đi đường rất là ok ấy. Mid thắng này, rừng thắng, top cũng thắng. Trong top thì kèo kỹ năng ấy. Bot thì Sarakan đánh giữ thế tốt ở mấy level đầu, xong rồi level 3 full máu full mana là lụng. That Shun this time around is in the position to have a way better game than we saw in the previous game on the Wukong. It is kind of quintessential BLG. Like in the regular season in the LPL, they lost 5 of their 8 first games in their series, so almost losing to PSG in game 1 is kind of what we come to expect from them. Emily was talking about. Bây giờ xin đáo thế nào Sọc ơi, có thông tin không? Nó chủ nợ tới rồi à? Đấy, nói chung là cậu cũng không có hỏi thăm gì tao lắm, không rõ. I think there is a bit of a meme there, but it is still been a very slow adaptation from BLG. Lòng dừng lên cánh trên cho cả Poppy với Zack hợp lý, thôi bot có để được đâu. Bot cào Sarakan này không để được. Viên cũng làm rất là tốt khi hướng tới cánh trên. Tại vì gần như đối phương khách đã không cánh dưới rồi. Cua cánh trên rất là căng luôn nha. Zack có thể đầu game đẩy được Poppy. Nhưng mà cái thế này như Zack không để được rồi. Thế này Zack không để được. Cái này thì rồi chắc sẽ bị đẩy rồi. Sejuani là chất tướng có lẽ sẽ là thua thiệt hơn. Now working instead with conjunction with Elk, I think it is going to be something that he'll feel right at home at. Cái thế Nautilus chạy ra ăn cua trên không? Cái thế Nautilus chạy lên giúp đồng đội ăn cua trên không? Chứ không ăn cua trên thì cái thế trận này hơi lỏ nha. À không dắt thì được này. Dắt thì được nhưng mà ăn được cua trên không thì chưa biết nha. Yeah, kind of going as expected here for BLG with their top pushing, with their bottom side pushing as well. Elk and On kind of nicely getting Betty and Woody under tower, trying to deny as much as they can. Both junglers, as you say, will finish here towards the top, towards the crashing wave. And Bin will be able to... Can he fully get this one in? Those ranged minions just outside. Cua trên rất là căng thẳng. Bên phía PSG chắc chắn là sẽ lời hơn. Di chuyển ra mid để có thể ăn cua hợp lý, tác động vào cái mid cũng như là ăn con mình con cua dưới hợp lý. Điều này thế trận nó sẽ đẹp hơn cái thế game vừa rồi từ vị trí của BLG. Em thấy PSG được rất là tốt ở khu vực đường dưới. Nhưng mà hiện tại làm thế nào để xử lý Wei Lính khó này, Wei Lính cực kỳ khó cho Sarakan ở đây. One of the few junglers that actually still loves, well, I mean, it's just stacks. Nào vào đổi máu của mình để lấy lợi thế cho khu vực đường dưới, đường giữa. Viên ở đây chắc chắn Sejuani ghép được cánh dưới không được. Di chuyển vào rừng nhưng mà con Scanner có lẽ ăn xong rồi. Ăn rất là nhanh với cái chiếc tướng Scanner. Đây là W2 tốc biến, à không, W2 tốc biến có lẽ không đủ đam. Scanner có cái W cộng siêu. So Junji reading correctly that Shun was going to try and go for the respawn of his Raptors camp there, but having to burn his flash makes this Skarner way less threatening on a dive, or a gank even. Now Shun, hovering around bot side again, he's going to reset. Shun off to a nice start in this matchup. And again, he's got lanes that want to fight. He's got the flash advantage over enemy jungle. It just seems primed right now. Bắt đầu những cái mảnh giáp được lên rất là sớm từ đội hình bên phía BLG rồi. Quay 5 phút. Nên là Wei Lính khó, cực kỳ khó Sarakan luôn á. Bản là con Sejuani nó đã đánh xuống cánh dưới nên là bị ghép được á. Rồi có lẽ là chuyên gia xử lý hơi lỗi, cần ăn cho mình con bãi chim cũng như là xuống dưới càng sớm có thể càng tốt. Tempo tốt từ vị trí của BLG, thắng boss xong rồi còn swap back về trước. Tempo gọi là quá tốt luôn. Làm thế nào để PSG back về đây? Đối phương là có cho mình là một con Kaisa, có mình W.
Tempo cực kỳ lỏ, bắt buộc phải gọi Chincha xuống. Vậy thì Tempo quá lỏ thì chỉ có PSG rồi. Gì đấy? Rồng E đâu? Cái kèo này lúc người ta quy vào cái đấy mình có cái tốc cốt nên là rất là khó có trường hợp bị quy vào cái đấy. Thứ hai là mình dùng E để hạn chế những cái đòn đánh tay đến phía đối phương ấy. Đi đường này tự nhiên thấy cút luôn con sâu, con cua hai ở phía trên nó đánh cái gì nữa? Em game rồi sao mọi người? Does this so much where he fakes that someone is behind him, you know, even not in front of his own tower. A lot of the times, you know, walking into enemy territory, you can get free vision or đầu ra. like that. Nhưng mà có ăn được vòng hồi phục không? Cái này hơi trồn nữa, tự nhiên nhảy vào tính không sao. Hồi phục đang rất là quan trọng của Tham hiện tại. Hồi phục do xuyên kiểm soát ở khu vực này, nhưng mà Poppy di chuyển ra trước. Maple Tham mình đấy để có thể back về rất là hợp lý. Bên hình như là hơi gặp vấn đề với cái tempo khu vực cánh trên rồi. Incha có cho mình trừng phạt, chắc chắn make sure là mình sẽ ăn được một con sâu. Đánh nhau rất là căng thẳng. Mục tiêu cánh trên kéo vào support ở đây, support có lợi thế hơn. Tất cả vị trí của On thì có cho mình là đã back về rồi. Đó cho biết gì. But that was kind of what you want to see from BLG, this slow pace when it comes to the fight. So then you have to try and back up as PSG because without Woody there, they don't really have a big khu vực dưới cũng khó cho Betty luôn. 42 chỉ số đỉnh. Áp lực từ bên đối phương là quá lớn. Cái kèo đấu này thì bên phía BLG xử lý tốt lắm. Đầu game đánh xong rồi đẩy đường xong rồi back về ấy. Xong rồi giữ lính khi dừng mình xuống nó khó. Nhưng mà lỗi có lẽ là lỗi của Chincha khi để dừng đối phương tác động nhiều quá. Đấy cái pha vừa rồi ăn con cua trên thì bắt buộc phải xuống dưới, cánh dưới càng sớm có thể càng tốt, tại vì quay đấy là quay bắt đầu đẩy. Đấy là cái cần giao tiếp ở đây. Nếu xuống dưới xử lý được quay đấy thì Sarakan chắc chắn là sẽ mạnh hơn ở Tham Minh sâu. Vì Sarakan khi có level trao đổi rất là dễ, nhưng mà không có thế để trao đổi ấy. Tại là 600 vàng lợi thế, mục tiêu đang ăn hết ở đây vị trí BLG. BLG bắt đầu lấy lại được cái thế trận của họ rồi. Game đầu tiên đánh Kennen đi với Jack đúng bú. Không, game này thì không pick AP, chả biết là đang làm gì. Rồi, ra chết luôn. Đấu má, mấy ông biết gì. Đánh cái gì đấy? Tự nhiên pick cho mình là Poppy kết hợp với Smolder, tưởng đang cúp cái gì. Hóa ra chỉ đơn giản là một con đi top, một con đi mid. What the fuck? Quẻ tôi biết không? Rồi, đi vào cái đấy thì sao nó bị quẻ rồi. Không tự sát được luôn. That this dragon is going extinct alongside his buddies. Knight will secure the kill, his second of the game. He was able to get one turret plate before he had to run into enemy territory and was chased all the way through. It's a good death, good death. A couple extra smolder stacks on his way down. At the very least, dùng cái kèo Sarakan không ban cho Big Sarakan, không ban cho Sarakan. Không đánh đúng thế của Sarakan. Nhưng mà liên quan tới cái cánh dưới á, liên quan tới cái cánh dưới nhiều hơn trong cái đấu này. Nó tác động, nói chung là mid thì Pepper cũng có một pha đi đường lỏ. Một điều không nên có trong cái kèo đấu dây xe với rồng này. Dùng cái lỗi đó là ban Cinderella, không ban dây xe, không đánh đúng thế trong Sarakan. Nói chung là nhiều cái nó hơi lỏ. Lại thế trận đang nghiêng hẳn về phía BLG rồi. Đời của họ đang một trận rất là tốt. Dây xe tiền 2-0, Kai'Sa cũng mạnh hơn AD bên phía đối phương. Đánh tà xong rồi chuẩn bị cho mình đó là quay lính 9 phút này này. Quay lính này là quay lính sẽ tranh chấp ở khu vực cánh dưới để có thể đẩy khu vực cánh dưới để chuẩn bị đuổi đường. Nhờ cái đợt 3 bit rất là tốt á. Cái này càng ngày nó càng chả biết đăng cúp cái gì đâu. Sờ Modder, sờ Cardner cộng AP chứ không phải là Poppy ấy. Rồi ra cộng với Poppy ấy. Maple down again and Shun joins Knight on the scoreboard. And great gank in the mid lane, managing to get that flash onto Maple, denying him any sort of way to get out of that. Đúng thì với cái meta tanh kết hợp với Smolder Chitana thì những cái tham minh đấy xuyên cũng như đó là T1 kiểu nó bắt đầu cúc ấy. Còn người meta trong cái thế giới này bắt đầu những con kiểu chất tướng cũ quay trở lại ấy. Xuyên cũng như là Wonder bắt đầu quay trở lại. Game vừa rồi, game 1 thì có lẽ là lỗi của Shin nó hơi ít ấy. Kiểu các bạn là đồng đội đi đường nó lỏ quá.
But then game 5 was a one-sided. Mid đi đường lỏ không bot cũng thua là khó. Bot đang from BLG, so it's 20 giây nữa 6 sâu sẽ ra, cảm thấy thế trận của bên phía PSG không biết đánh cái gì đây. Bin thì có tele. An item we don't too often see, has been seeing a lot of play in solo queue recently and in ARAM, but Kobe, do you want to elucidate why he may have gone this? Well, it's obviously because of the world song, Heavy Lies the Crown, and it's a crown. Also, if you can't Tin vui đó là 2 trận 2-0 nên là đừng nghỉ sớm. Bin trồn, Bin chết ở đây, Bin không back về để tele, mà tele chạy thẳng ra đây để đánh nhau thắng được hay không? Rồi quá đẹp tại vị trí của On. Tốc biến lao lên kéo vào vị trí 4-0 kênh này. Đánh mấy con dây xe Titana từ lâu rồi là win rồi. Chứ đánh mấy con gì không? Ramit kia, what the fuck? Thế là mình phải biết đó là mình đánh con nào mạnh, mình đánh con nào hay để nội phối cho con đội hình đấy. Chứ không phải là đi theo meta ấy. Cái gì mà Ramit? Mày đánh cái gì đấy? Nó đồ gì kìa? Tôi đồ gì mà ok? Rồi R để né R luôn. Bây giờ bắt đầu bay rồi. Yeah, I mean, it is a big investment, but well played by Elk in response to both of those. It's kind of, one for one on trades for ultimates and flashes used there, with Woody investing everything. Maybe that can open up a place for PSG to attack. It's so difficult because. Nhưng mà bị ban dây xe chứ nào khỏi biết cái nào đánh cái gì nữa. Maybe they. So Betty has no Featherstorm, but does have a cleanse and a flash. On's trying to get on top of him to get the staggering blows down. They're going to land the dredge line onto Woody, who dashes back with a battle dance and escapes. Well played by the PSG bot lane to get themselves out of dodge. Yeah, the point that I wanted to focus on, though, was the 5 grubs now being hit for BLG, because that's going to open up so much threat on these side lanes with Knight and Bin. Because while we focus on the poke, Knight being this far ahead, you can see it on the side of your screens. He's just going to be such a menace in a side lane push, and now having that burn off of 5 grubs as well, Maple just won't be able to stack up. And sure, he's getting a little bit back for himself here with Junja and also Aja keeping control on mid, but as the game goes on, I think BLG have a lot of winning answers to PSG's questions. As a side note, Bin for a little bit of a fight here. Should be able to force Aja out of this bush. Goes in with the counter strike. Knight dives in onto Maple. Rồi trồn rồi, có tốc biến thành công. Rồi như là chuyên gia không có R hay sao á? BLG will disengage. But yeah, as a side note, every fight is like something's gonna happen. Nah, it's fine. Bàn DC Sintana thì BLG nó được team vi cáo. Phase 2 cơ mà. Con DC pick ở phase 2 chứ không phải pick ở phase 1 đâu. Người ta ban phase 2 mà. Get stronger through the course of the fight, through your hubris, which is probably why the item was named that way. Makes sense. Yeah. He used to make little golden statues in the fountain, and then a lot of them. That made me sad. I love the little golden statues. As Junja tries to hover around this bot side to keep this tower alive. Maple's here as well. Shun is going to meet him. Impale lands onto one. The dredge line short from On. Elks, though, still looking for the plate. There's one minion still alive. On will now tank up the tower, and Woody will have a grand entrance and give On a grand exit. I mean, that's actually big. Any bit of gold that PSG can get at this stage in the game could be very big for their dream of team fighting their way out of it. And Shin is going to be able to execute no problem. Does get all the way into enemy territory. So no further benefit gain there. But still, even being able to Skarner ult under tower, find up 1 kill. Yeah. You could also point out that these funnels, Medic, are not in the correct places. This one went into the support. No, that is the right plot. Okay. Right, but anything here for PSG, try and get them on some footing where they can actually use their fight. But the Rift Tower could be that footing. Shun's still dead. Junja coming back onto the map. Rift Tower is up and available. And this could be a moment where they try and find something, but you can see in the Mascar lane economy snapshot, Knight is massive right now. And even if you don't have Shun here for the start, the poke and the control that he offers is a little bit terrifying for PSG. Knight gets the push out of top side. They're going to group up around the Rift Herald right now. Bin doesn't have a TP. Azure does. Azure, of course, can keep Bin around in that lane, but might want to just dodge around the side here. Hex smash back across the wall from On to rejoin with his team. Tranh ở đây bên phía BLG thua kiểu gì thì Sọc vẫn chưa biết. Bắt buộc phải ôn đi vị trí ở Kenai. Kenai phải chết trong tình huống này thì bên phía PSG mới chơi game được.
Bốc thành công rồi, trừng phạt thành công. Bên phía BLG có tốc biến vị trí của On, nhưng mà On sẽ là người bị nhắm tới. Ele tới từ vị trí của PSG, giao thành tốt từ vị trí của BLG. Hơi tiếc khi không xếp được trừng phạt cho mình là con sứ giả mà thôi. Tụ 1 gần như là sẽ có cho vị trí của họ ở khu vực cánh dưới. Cánh trên thì sẽ là 3v5 để có thể phòng thủ cánh trên. Mà cây này không có tốc biến, đứng ở vị trí hơi bố láo, bị combo vào. Cây này nằm xuống, BLG comeback. Ai đừng mạng, không dừng mạng cho vị trí của đàm chính của họ. BLG hơi tham trong pha vừa rồi. Các bạn là con Bobby tầm này nó đánh mạnh hơn con rắc nhiều quá, nên là mình phải đánh macro, đó là để con top tele xong rồi mình nhường mục tiêu cho đối phương để của mình để cánh dưới. Đánh thì hợp lý rồi á, nhưng mà tự nhiên chết mọi cái này nên là hơi tiếc. We talked about the potential poke and everything else that can come through from BLG, but in a straight up 5v5 front to back, PSG, if they can close the distance, are going to be so much stronger, and we get to see exactly that. Nhưng thì cái vấn đề của nó thì đơn giản, đó là khi thằng top của bạn yếu hơn top đối phương thì tốt nhất là bạn đừng có tele á, bạn đừng có đánh mục tiêu á. Vấn đề của BLG thì đơn giản, đừng có đánh cái mục tiêu, thế là được rồi. Đánh mục tiêu làm gì xong rồi để top đối phương tele thế không phải chạy. Là mình chả có đánh mục tiêu mình ra đây có máu hay mấy thứ. Theo ra farm, thậm chí cái xa từ cánh dưới được. And it's the turn on tonight that really seals the deal. I thought we've been warning about this PSG team fight, fully grouped. They're the ones with the few seconds extra of teleport advantage, and they make it work. That is not a mistake that you kind of give lightly here. And even the silver lining of getting bot tower was just answered by top for PSG. Now, BLG will get this tower, but you can already look at bot side and see that PSG are going to trade as well. So what had been a good start for BLG is really starting to disappear as Aja now solo under the tower. This could be a bit of risky play. He has the keeper's verdict in a few seconds, still has his flash. Betty trying to come across as well. He's met with Knight. The accelerated shock blast doing a lot of work on, looking for that turret TP coming in from PSG as they look to collapse. On not tanking the tower yet, has that concussive blow. Steadfast presence coming out. There's the quickness. It's only onto the tank so far, but on's the first target. Glacial Prison coming down as well with Slow Maple for a second, but Junja's here to join the Barney, to join the fight. PSG find another bin, is pinged to hit that mid lane tower, but there's still a couple of seconds before he can get on it. Betty's going to try and answer him. He has the demolish and 5 grubs. It will be enough to take the turret. But it's the exact same thing again. BLG not respecting how quickly PSG can get across the map. They reset on bot. Archer goes for Elk. Gets the cleanse out of him in exchange for his flash. Junja and Woody though can look for this, and Elk back in a precarious situation. Junja just go for the Kaiser, killer instinct out, TP behind by Bin as well. Có tốc biến, không bắn tốc biến luôn, trôn rồi. Tốc biến được, bên này thì bị R về vị trí của Bin. Đây là giành giữa game. Giành giữa game thì cảm thấy liên quan đến mấy thằng rừng với thằng support nhiều hơn đấy. Rừng support của bên phía PSG làm tốt á, khát rất là mạnh ở thời điểm hiện tại. Dragon number 3 starts to get a little worrisome. BLG, since they already had the 5 void grubs and the 2 dragons going their way, if they can put this extra pressure on you by grabbing number. Nhưng lên đầu của chuyên gia này thì hợp với đánh giải hơn đó. Lên cho mình là cái này trước xong rồi lên cho mình là giáp máu có móc mình sẽ hợp hơn. Là cái món khủng thần, cái món đấy nó thì đứng carry nhiều quá. They do have to face check, but they can do that because they're so tanky. And they know Knight's top and they know that Elk is bot lane, right? So Knight still has the TP, but này BLG có lẽ nên bỏ để hướng tới cái trụ 2 chăng? Nhưng là thế họ phải đép cho mình cái trụ mid trước đã. Hoặc là ăn cho mình cái trụ 2 cho lên hướng dẫn cũng được. Đó cho PSG các bạn là họ đánh theo Poppy ấy. Đây xuống dưới vị trí của dây xe để có thể pốc. Nhưng mà rồi pốc sao tự nhiên cứ mở sứ giả vậy? À cứ mở dòng mục tiêu vậy? Mục tiêu kiểu kệ đấy để mình pốc thôi chứ. On không có tốc biến bị mở, On có lẽ sẽ phải nằm xuống ở đây. Đổi lại được mạng hay không? Nhưng mà đội hình pốc cứ phải mở dòng làm gì? Cứ đứng đấy pốc là được mà. Nào không có tốc biến nha, bị tốc biến mở là khó. Đấy cho mình trụ một cái R để ép tốc biến. Nhưng mà cách đánh teamfight của bên phía BLG nhìn nó hơi lỏ xíu.
Đội hình này cứ mở rộng làm gì? Rồng 3 cứ để đấy xong rồi mình có bốc, xong rồi mình đẩy cánh dưới hay gì chứ? Kiểu hơi tự tin về mặt đội hình ấy. Falls, and now BLG trying to play this slow. Kite back, look for the poke, look for the damage, but as Kobe was just... Lúc đánh ở đấy cũng được á. Nhưng mà nó hơi xui đó là gấp trừng phạt á. Kiểu đối phương còn ra nhìn phiền đấy. Ủa có giáp máu ấy chứ. With this composition, brute force is the way you want to play, and that's how PSG have just forced their way back in. And it's a great build from Junja for exactly that reason. You see when the win probability powered by AWS goes down, but he hasn't gone for the hard steal that we've traditionally seen a lot of Skarners. It's been the Zeke's convergence into Warmogs. Warmogs is one, great against all the poke, but the Zeke's in this instance as well just helps keep everyone slowed and close to you. And when PSG are trying to chase down these members of BLG, it's exactly what you need. So great decision making from Junja on this build for this game. 2 items on him, 2 as well for Maple with the Manamuna in the Spear of Sojin, 2 as well for Knight, or 2.5 with the last Whisper in his inventory. Maple still sacking up a little bit slow as the hook goes down onto Junja. Thì chuyên gia rồi bích hoạt cái cho mình dư chấn, bên phía BLG ngập rồi, không có sát thương và có bọ cạp. Có bọ cạp nhìn nó đúng phiền luôn á. Tốc biến này. Mà đổi mạng được. Chồn. Mà Betty chồn. Kiểu những cái pha nó hơi bị hưng phấn nhiều quá. Đúng kiểu hưng quá luôn đấy. Bên phía BLG chả sao rồi mà một con scanner có scanner này thực sự là phải đánh rất là từ từ luôn đấy. Just sets up for PSG to play with their strong front line. The damage coming through from Woody is insane here in these close quarter fights because he gets so much damage from the feather pull back and wow, vậy thì xử lý ác. Look at the health, the shield. Mất tầm nhìn rồi. Rồi là thằng bụi không có mắt nên là không đổi mạng được. I think that would have killed him so close, but I love the fact that Betty's feeling himself enough to go for those sorts of plays in a series like this when your world spot is on the line. Yeah, he had so many feathers down. He wanted the biggest of blade callers. Just needed a tiny bit more. Copy tele sau lưng, cái này không có tốc biến, bị đẩy về, cover thành công, chứ có on. Pha kéo tốt, cover tốt, né được cái R thì scanner bên phía PSG hình như vào thế khó rồi. Cái cuối của Sezoni sẽ hồi tele ở một vị trí rất là tham vị trí của Bin. Bin tele R ra thì PSG thì đánh cái gì đấy? What the fuck? Mở fail nhiều quá, thằng vào thì thua nặng. Nhìn nó ngợp. Completely fall to the non-weapon of Bin, but he's an absolute weapon wielded by BLG in this fight, and that will be the Baron taken for the LPL. BLG. I'm sure their fans were not worried at any moment in any game in this series. No, can tell you, not at all. Honestly, though, now with Baron buff, it should start to look smooth again for them. They did have a very, very good start to this game. Just ran into a little bit of trouble in the last few team fights, but here's a look at how this one actually started out, and it was a little bit more, risky at the very beginning because of the positioning here through River. And they do get an ejection onto Bin, but he just says, fine, I will teleport back for the flank angle. And the thing is, it's so hard to start these fights without Woody, but this is where Bin comes in over the back, ward hop in, even goes for the flash past the feather pull as well from the Zaya, and then I think even maybe leap strikes away a second time, but really nice stuff from Bin. But now with Dragon just up and available, Maple moving back towards the top side, PSG licking their wounds, do not want to fight BLG once more. And the important thing for the poke comp is to be ahead of the curve in terms of items, in terms of damage, and that's exactly where BLG are now. 6,000 gold their lead. They have 3 items on Knight, they have 2.5, almost 3 on Elk. Bên ra kèo ok không á? Nói chung thì lên ổn á, không vấn đề gì. Cái đồ đấy nó chỉ đồ kiểu nó rẻ xong rồi nó có mấy cái chỉ số rất là tốt. Nhưng mà cái này chắc chắn phải lên team băng rồi, cái này lên team băng nó quá value á. Trong là mọi người đánh đấu sĩ, mọi người nên hưởng tới những cái món như kiểu là giáp cây ngục, cái giáp cây ngục nó bị lỗi, nó tỷ lệ theo giáp gì đó lỗi lắm.
kéo vào, mở vào on ở đây có lẽ sẽ phải nằm xuống khi đối phương mở lại, nhưng mà không phải là một cái vấn đề on chết thì đối phương sắp chết hết rồi. Rồi Betty có một máu có cho mình trêu cuối. Nở vào. Thôi không ai đỡ được rồi. Cái góc kiểu góc chết rồi này. Nếu mà Betty không trúng thì trúng vào người khác thì người ta cũng bay vào. Now the tier 2 in the bot lane, the target for BLG. It's a nice attempt from PSG, but Bin on the flank sets up for BLG to take the fight. Now he's back on towards mid, and he's healthy as you like. April has hit that execution threshold, and looks like PSG are trying to collapse onto Bin. No flash for him, no way out. You gotta feel. Goes back in with the counter strike. Who needs a way out? This is Bin we're talking about, and then he dashes away with a leap strike. Put him in the trash, Bin. Does exactly what you need him to do in that situation. For a moment, I thought there was no way out for him, but who's locked in where with whom? When there's no way out, look for the way in. Nó kiểu hơi tiếc cái PSG ấy. Nó bị bốc thăm đen quá. He still gets hit by everything. Maybe it's more the Homer Simpson approach to boxing, where he just absorbs everything. The Sundered Sky then goes in. Là kiểu cũng chẳng liên quan đấy. Cái vòng đầu tiên thì rất là khó né, vòng đầu tiên đúng hay xui á. Các bạn tự nhiên có cái ông Weibo cái gì gọi là BLG ở nhánh 1-2 ai biết được. Xong rồi các bạn họ để thua flag quét. Để thua flag quét có lẽ là cái key rồi. Overall, BLG cresting over towards that 10k gold lead that so often is insurmountable, and for PSG it is a world full of maybes and what ifs. They've been close on so many occasions, obviously done well to get to 1 and 2, but I think they would have wanted a little bit more with how well. Người đánh Hway để counter zone này có thể tới. Con Hway sao lại counter zone này? Hway đi đường muốn thắng zone này kiểu phải đánh kinh á. Không rồi kiểu bạn có thắng đường thì cũng phế. Even he can't rectify this situation, can't bail them out. The Bay caller back onto On, who has to flash away himself. Chất tướng pháp sư trong chung kết thế giới rất là ít đội sử dụng á. Cảm thấy nó rất là khó để vận hành. Nhìn nó xử lý. Bin decimates PSG talent, and with that, they will be bowing out of the World's Championship, but for BLG, it's only one more step on what is a long road ahead of them. BLG are looking to get to 2 and 2 to challenge for the quarterfinals, to continue to level up. Không, BLG. Game 1 thì cảm thấy nó hơi lỏ một xíu, vướng vào cái con Aurora chắc. Con Aurora về BLG nhìn nó đúng cú tay nữa. Nói chung là vẫn phải chuẩn bị cho vòng 22 á, cái vòng cho là cực kỳ quan trọng. Thì mình sẽ có nhiều thời gian hơn để chuẩn bị những chất tướng ấy. Cả mấy chất tướng với BLG hiện tại đánh nó hơi kiểu có mỗi Gna đi đánh hẻ. Còn trong beta đó nữa. That's it from us for now. That's it from PSG as well as BLG. Take a dive. We're going to hand it over to the analyst desk. Thank you so much. I don't think it's unrelated, Kobe, because, I mean, he keeps doing these things on Jax, and he is also our upper player of the series. We went back and forth, and I just wanted to give it to him because of that moment where PSG Poppy ults him out, and then they actually give him the in to TP for the flank ward. I think that was sick. And then after that, he continued to completely dunk. Dùng có nhiều cái mặt phải xử. Validating the choice, of course, is PSG. Do a quick bow. We're going to talk about them in a little bit. But from the perspective of BLG, look, like these games were a hot mess. Across the board. But this is the player talking about. Congratulations, you played yourself. That's what happened. Here he comes. He's just going to come in right off. Super easy access to this PSG backline. And prior to this, you'd see, you know, PSG would win a fight, or they'd get like an advantage because BLG would overstep, or they'd go into a choke. And Bin got so much gold because they were just like, no, Bin, you stay bot lane, you get that turret. You stay mid lane, you get that turret. And then in this fight, he's able to get the TP flank off being Poppy ulted out and shows up with already a lead. And then comes in and gets even further of a lead. It's actually crazy because I think that a lot of people will be like, oh, this has just been on Jax, and look at him in isolation. It's been Jax, there's no question. But you really have to appreciate how many situations the team was in where Bin didn't show up
for the team to get more gold, so he could be this late game threat. Everyone on BLG conceded advantages to put him in that position so he could make a montage out of PSG players. I know the interview with Knight is coming up, but he was one of those players. We were like, what are you doing? Apparently just feeding my jacks. Okay. Yeah, you would think that it was all a genius bait, some would say. You could say Ủa mọi người. or you could say he put a target on himself. À mình không nghỉ nhé mọi người. Bye bye mọi người, bye mọi người. Mai là những trận cuối của vòng 1-2 rồi. We were watching the game together. Yeah. I think the other thing I did want to point out with